같이 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và lòng thương xót. 죄 가운데 소망 없이 살아가던 저희 사랑해 주셔서 예수님의 보혈로 구원해 주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã thương xót lấy những tội nhân như chúng con, là những tội nhân bi thảm, sống trong tội lỗi chẳng có niềm hy vọng gì ở trên đất này. Ngài đã thương xót chúng con, cứu rỗi chúng con bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 구원해 주신 은혜로도 감사한데 은혜 위에 은혜로 제 삶을 보호해 주시고 또 지켜 주심도 감사드립니다. Chỉ với việc Chúa đã cứu rỗi chúng con thôi cũng đáng để cảm tạ Chúa rồi, nhưng không những thế, Ngài còn ban cho chúng con ân điển càng thêm ân điển và bảo vệ chúng con, thì chúng con càng cảm tạ Chúa hơn. 오늘 이 시간 함께 하시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀의 빛으로 심령의 환히 비춰 주시옵소서. Chúa ơi, Ngài là đứng ở cùng với chúng con. Nguyện xin Chúa vào thì giờ này đây, Ngài cũng soi chiếu lời của Chúa, rạng soi vào trong tấm lòng và tâm linh của các anh chị em chúng con. 남은 생에 하나님의 영광과 또 이 복음을 위해 더 가치 있게 위대하게 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Xin Ngài cũng dẫn dắt để trong phần đời còn lại này, tất cả chúng con đều có thể sống một cái đời sống vì Chúa, vì vinh quang của Chúa và làm đẹp lòng Ngài. 이 마지막 때에 저희가 마음을 잘 지키는 가운데 주님 뜻 가운데 힘있게 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt chúng con để khi sống ở trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con có thể cai trị tấm lòng của chúng con, giữ vững tấm lòng của chúng con thật tốt để chúng con có thể sống vì ý muốn của Chúa. 여러 가지 고난과 또 낭망 중에 있는 분들이 있다면 주님께서 친히 그 마음 붙들어 주시고 또 위로해 주시길 기도드립니다. Nếu như có anh chị em nào đang ở trong khó khăn, hoạn nạn thì nguyện xin Chúa Ngài cũng đích thân ở cùng với các anh chị em đấy, nâng đỡ và giúp đỡ cho các anh chị em có thể vượt qua hoàn cảnh khó khăn này. 이곳 베트남 땅에 더욱 진실되고 충성된 주님의 일꾼들을 세워 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng gây dựng nên những người làm công trung tín và chân thật của Ngài ở đất nước Việt Nam này hơn nữa. 또 복음을 위해 수고하고 헌신하는 모든 이들에게 주님께서 함께하여 주시고 도와주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng và giúp đỡ cho những ai đang chịu vất vả hy sinh vì tin lành. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 구약 성경 민수기 32장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước Dân Số Ký ạ. 민수기 32장 Dân Số Ký đoạn 32 ạ. 1절부터 7절입니다. Đoạn 32 từ câu 1 đến câu 7 ạ. 우리 한국인 형제 자매님들이 저와 같이 홀수절을 읽고요. 베트남 형제 자매님들은 우리 통역 자매님과 함께 짝수절을 읽겠습니다. Các anh chị em người Hàn sẽ cùng đọc với thầy câu lẻ, còn các anh chị em người Việt sẽ cùng đọc với em câu chẵn nhé. 루벤 자손과 갓 자손은 심히 많은 가축의 떼가 있었더라. 그들이 야셀 땅과 길르앗 땅을 본즉 그곳은 가축의 적당한 곳인지라. Nên đến thưa với Môi-se, thầy tế lễ Ele-asa và các nhà lãnh đạo rằng: 아다롯과 디본과 야셀과 니므라와 헤스본과 엘르알레와 스밤과 느보와 부온 mà Đức Giê-hô-va đã chinh phục trước mặt hội chúng Israel là đất thích hợp cho việc chăn nuôi súc vật. Hơn nữa, các đầy tớ ông lại có nhiều bầy súc vật. 또 가로되 우리가 만일 당신에게 은혜를 입었으면 이 땅을 당신의 종들에게 산업으로 주시고 우리로 요단을 건너지 않게 하소서. Nhưng Môi-se trả lời với con cháu Gát và con cháu Ruben rằng: trong khi anh em mình ra trận mà anh em ở lại đây sao? 너희가 어찌하여 이스라엘 자손으로 낙심케 하여서 여호와께서 그들에게 주신 땅으로 건너갈 수 없게 하려느냐. 7절이에요. Trong câu 7. 너희가 어찌하여 이스라엘 자손으로 낙심케 하여서. Tại sao anh em làm cho dân Israel nản lòng? 이 르우벤 자손과 갓 자손은 이스라엘 사람들을 낙심케 했습니다. Con cháu của Gát và con cháu của Ruben đã khiến cho dân Israel nản lòng ạ. 낙심이 무엇입니까? Nản lòng là gì ạ? 마음의 힘을
다 이렇게 빼버리는 것이죠. Đó là mất hết sức trong lòng, đúng không ạ? 어떤 일이 있었을까요? Lúc bấy giờ đã xảy ra chuyện gì ạ? 5절에요. Ở trong câu 5 ạ. 또 가로되 우리가 만일 당신에게 은혜를 입었으면 이 땅을 당신의 종들에게 산업으로 주시고 우리로 요단을 건너지 않게 하소서. Nếu chúng tôi được ơn trước mặt ông, xin ông ban đất ấy cho các đầy tớ ông làm sản nghiệp. Xin đừng bắt chúng tôi đi qua sông Giô-đanh. 이제 이스라엘 백성들은 하나님께서 약속하신 그 가나안 땅을 앞두고 있습니다. Lúc bấy giờ thì dân Israel đang đứng ở trước vùng đất Canaan, là vùng đất mà Đức Chúa Trời đã phán hứa dành cho họ. 이제 이 요단강만 건너면 그 하나님의 약속의 땅에 들어가는 건데요. Bây giờ họ chỉ cần đi qua sông Giô-đanh là họ có thể vào được cái vùng đất mà Đức Chúa Trời đã hứa ban cho họ. 이 르우벤 자손들과 갓 자손들이 저희는 안 가겠습니다. 그러는 거예요. Nhưng mà con cháu Gad và con cháu của Ruben thì lại nói rằng chúng tôi sẽ không đi đâu. 저희는 요단을 건너지 않게 해주십시오. 저희는 여기 있겠습니다. Xin cho chúng tôi không đi qua sông Giô-đanh mà chúng tôi sẽ ở lại bên vùng đất bên này sông. 왜 그들은 하나님께서 약속하신 그 가나안 땅을 가지 않겠다고 했을까요? Tại sao họ lại nói rằng chúng tôi sẽ không đi vào vùng đất mà Đức Chúa Trời phán hứa vậy ạ? 4절에요. Ở trong câu 4 ạ. 곧 여호와께서 이스라엘 회중 앞에서 쳐서 멸하신 땅은 가축에 적당한 곳이요 당신의 종들에게는 가축이 있나이다. Mà Đức Giê-hô-va đã chinh phục trước mặt hội chúng Israel là đất thích hợp cho việc chăn nuôi súc vật. Hơn nữa, các đầy tớ ông lại có nhiều bầy súc vật. 예, 그들이 요단을 건너지 않으려고 했던 이유는 많은 가축들 때문이었습니다. Lý do mà con cháu Gad và con cháu Ruben không muốn đi qua sông Giô-đanh đó là bởi vì họ có nhiều bầy súc vật ạ. 저희가 보니까 여기는 저에게는 가축을 기르기 좋은 땅입니다. Và họ thấy rằng họ nói rằng chúng tôi thấy rằng cái đất ở bên này sông Giô-đanh thì tốt và thích hợp cho việc chúng tôi chăn nuôi gia súc. 그래서 저희는 요단을 건너가지 않겠습니다. Thế nên là chúng tôi sẽ không đi qua sông Giô-đanh đâu. 근데 그 말이 다른 이제 이스라엘 지파들을 낙심케 했던 겁니다. Nhưng mà cái lời nói ấy đã khiến cho những bộ tộc khác của Israel bị nản lòng ạ. 낙심이 되죠. Có thể nản lòng đúng không ạ? 광야에서 그렇게 같이 고생을 했는데요. Bởi vì đã cùng nhau chịu khổ vất vả như thế vậy ở hoang mạc như thế ạ. 이제 드디어 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅에 들어가기 직전인데요. Mà bây giờ đang đứng ở trước cái thời khắc là có thể được đi vào vùng đất Canaan đượm sữa và mật như thế ạ. 이 두 지파는 안 가겠다고 하니까요. Nhưng bởi vì hai bộ tộc này nói rằng sẽ không đi ạ. 그 말을 들은 다른 지파 사람들은 낭망이 되고 실망이 됐던 겁니다. Thế nên là khiến cho những người ở bộ tộc khác nghe lời ấy và thấy hình ảnh đấy thì cảm thấy thất vọng và nản lòng ạ. 이 사건이 우리에게 어떤 교훈을 주는 것일까요? Và sự kiện này sẽ cho chúng ta rút ra bài học gì ạ? 우리와 어떤 상관이 있을까요? Nó có liên quan gì với chúng ta? 왜 르우벤과 갓 자손은 거기 남겠다고 했냐면 가축대 때문이었습니다. Tại sao bộ tộc Gad và bộ tộc Ruben lại nói rằng chúng tôi sẽ ở lại vùng đất ở bên này sông ạ? Đó là lý do, đó là bởi vì họ có nhiều gia súc ạ. 물론 이 일이 있은 다음에 이 르우벤과 갓 자손이 같이 이스라엘과 이 요단강 건너가서 전투를 하긴 했습니다. Thế nhưng sau cái sự kiện này thì bộ tộc Gad và bộ tộc Ruben cũng vẫn cùng dân Israel đi qua sông Giô-đanh và đánh các bộ tộc ở Canaan để chiếm lấy vùng đất Canaan ạ. 왜냐하면 모세가 너희가 들어가지 않으면 저주를 받을 것이다 했거든요. Bởi vì Môi-se đã nói rằng nếu như các ngươi không đi vào thì các ngươi sẽ bị nguyền rủa ạ. 그런데 이 두 지파의 마음에는 이 가축이 가득했던 거예요. Tuy nhiên trong tấm lòng của những người ở hai bộ tộc này đã đầy dẫy trong lòng là súc vật thôi ạ. 하나님의 뜻보다는 이제 현실에 만족을 하는 것이죠. Tức là thay vì thỏa mãn với cái ý muốn của Đức Chúa Trời thì chỉ thỏa mãn với hiện thực thôi ạ. 가나안 땅 들어가기가 좀 두렵기도 하고. Cũng cảm thấy lo sợ, sợ hãi khi đi vào vùng đất Canaan ạ. 굳이 가나안 땅에 갈 필요가 있나 싶기도 하고요. Rồi cũng có đem theo cái ngờ vực rằng có nhất thiết mình cần phải đi vào vùng đất Canaan hay không. 그래서 그냥 현실에 타협을 해버린 것입니다. Vậy nên họ đã thỏa hiệp với hiện thực ạ. 현실과 타협된 신앙이죠. Đó là một đức tin đã thỏa hiệp với hiện thực ạ. 그런 모습들이 주변 사람들에게 낙심을 줍니다. Và những hình ảnh thế vậy khiến cho những người xung quanh bị nản lòng ạ. 뭐 그런 것이죠. Giống như thế này ạ. 우리가 이렇게 모이는 이유는 Lý do mà chúng ta nhóm họp lại như thế này 하나님 말씀을 배우고 là để chúng ta học lời của Đức Chúa Trời, 서로 교제함으로 để thông qua việc chúng ta thông công với nhau, 더욱 주님 뜻대로 살아가기 위함입니다. để cho chúng ta có thể sống hơn nữa vì ý muốn của Chúa ạ. 성령의 하나 되게 하심을 힘껏 지켜서 복음을 전하기 위함입니다. Và chúng ta cũng cố gắng hết sức lại để giữ cái sự hiệp nhất của Đức Thánh Linh mà
mạnh mẽ truyền giao tin lành ạ. 그래서 우리가 모이기를 힘쓰고 있는데요. Vậy nên chúng ta mới gắng sức để nhóm họp lại như thế này. 이런저런 이유로 한 번, 두 번 모임을 빠지는 분들을 보면 낙심이 되잖아요. Nhưng mà khi nhìn vào những ai đó bởi vì cái lý do này, lý do kia mà vắng mặt một lần, hai lần, ba lần như thế vậy ạ, thì nhìn vào những hình ảnh đó chúng ta cũng có thể cảm thấy nản lòng, đúng không ạ? 네, 물론 급한 일이 생겨서 못 오는 경우도 있습니다. Thế nhưng cũng có những cái trường hợp bởi vì có việc gấp nên không đến được ạ. 예, 근데 우리 다 바쁘고 힘이 든대요. Nhưng mà tất cả chúng ta ai cũng bận rộn và ai cũng mệt ạ. 각자 일이 있고 Ai cũng có việc riêng của mình ạ. 바쁘기도 하고. Ai cũng bận rộn ạ. 그럼에도 불구하고 우리가 이렇게 하나 되기를 힘쓰는 것은요. Nhưng mà dù như vậy chúng ta vẫn cố gắng để hiệp một lại với nhau như thế này là gì ạ? 하나님의 영광을 위해서입니다. Lý do đó để là vì vinh quang của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻을 이루기 위해서입니다. Để hoàn tất được ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 약속하신 그 영광이요. Và vì cái vinh quang mà Đức Chúa Trời đã phán hứa ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그래서 우리 모두가 자기를 이 절제하고 하나님 뜻대로 살려고 노력을 하고 있잖아요. Vậy nên chẳng phải tất cả chúng ta ai cũng đang cố gắng để có thể tiết độ bản thân mình và cố gắng để làm theo ý muốn của Chúa hay sao? 그러니까 우리 안에서도요. Tất cả ở trong chúng ta cũng 예, vậy ạ. 서로를 낙심케 하는 일들이 있습니다. Cũng phát sinh những cái việc mà khiến cho nhau bị nản lòng ạ. 예, 예를 들면 어떤 분이 이성 친구를 사귀는 거예요. Ví dụ như là ai đó đi kết bạn với người khác giới ở thế gian. 그러면 그 사실을 알게 된 다른 형제 자매님들은 이제 낙심을 하게 되죠. Vậy thì những anh chị em khác khi biết được cái sự thật đó thì sẽ cảm thấy nản lòng ạ. 다들 신앙을 위해서 주님을 위해서 이 마음을 지키고 신앙을 지키고 있는데 Tất cả thì ai cũng đang cố gắng để giữ vững tấm lòng và giữ vững đức tin của mình như thế. 신앙의 회의감을 가질 수도 있잖아요. Nhưng mà khi nhìn thấy cái sự thật và biết được cái sự thật đó thì có thể sẽ cảm thấy ngờ vực về đức tin của mình mà, đúng không ạ? 나는 믿음을 지키기 위해서 Mình thì đang cố gắng để giữ vững đức tin như vậy. 예, 이렇게 이성 친구를 만나지 않고 Nên 있는데 là mình để có thể giữ vững đức tin của mình nên mình cũng không có đi gặp bạn trai bạn gái. 가족들에게 욕을 먹으면서도 이렇게 신앙생활하는 내가 바보인가? 라는 생각이 들 수 있습니다. Rồi để giữ vững đức tin mà mình cũng bị gia đình chửi mình là ngu dại ngốc nghếch như thế vậy. Vậy thì việc mình đang làm là sai trái, là ngu ngốc hay sao? Nghi ngờ như thế ạ. 이 루벳 자손 갓 자손들은요. Con cháu của Gad và con cháu của Ruben ạ. 예, 마음에 이 가축이 가득했습니다. Trong lòng của họ đã đầy rẫy gia súc ạ. 우리에게 가축이 있습니다. Chúng tôi thì có nhiều súc vật. 그러면 하나님은요? Vậy thì Đức Chúa Trời thì sao ạ? 그들에게 하나님은요? Đối với họ Đức Chúa Trời thì sao ạ? 그리고 지금까지 운명과 고락을 함께했던 이스라엘 백성들은요? Rồi những người dân Israel, những người ở trong bộ tộc Israel còn lại đó là những người cũng đã cùng cam cộng khổ với họ như thế vậy thì sao ạ? 예, 생각을 해보면요, 이 루벤과 갓가손의 심이 많은 가축은 다 하나님께서 주신 것입니다. Sự thật thì tất cả nhiều bầy súc vật mà bộ tộc Gad và bộ tộc Ruben có được đều là do Đức Chúa Trời ban cho ạ. 원래 이스라엘 사람들은 이집트에서 노예였잖아요. Vốn dĩ dân Israel là nô lệ ở Ai Cập, đúng không ạ? 그런데 하나님께서 그 이집트에 10가지 재앙을 내리셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã giáng 10 tai họa xuống Ai Cập ạ. 그리고 이제 이집트에서 나올 때에 Và sau đó khi dân Israel đi ra khỏi Ai Cập 그 이집트 사람들에게서 금은 보화 이런 가축들을 받아서 나왔잖아요. thì họ đã được nhận lấy những cái đồ vàng bạc các thứ và gia súc từ người dân Ai Cập, đúng không ạ? 예, 이집트 사람들은 하루라도 빨리 이스라엘 사람들이 나가길 원했을 겁니다. Bởi vì có lẽ lúc bấy giờ thì người Ai Cập mong muốn dân Israel có thể nhanh chóng ra khỏi đất nước của họ. 그 10가지 재앙 때문에요. Bởi vì 10 tai ương lúc bấy giờ. 뿐만 아니라 광야에서도요. Và không những thế, ngay cả ở trong hoang mạc ạ. 이 전쟁을 통해서 많은 전리품들을 얻었는데 Thông qua nhiều cuộc chiến tranh ấy, thì dân Israel cũng đã thu được nhiều chiến lợi phẩm ạ. 양이든 소든 이 가축들이요. Chiên hay bò hay dê hay là những cái gia súc như thế này. 그것도 하나님의 도우심이 없었다면 결코 전투에서 승리할 수가 없었습니다. Và kết quả đó nếu như không có sự giúp đỡ của Đức Trời thì tuyệt đối họ cũng không thể nào mà thắng trận được ạ. 뿐만 아니라 그 가축이 때를 이루기 위해서는 하나님의 보호하심도 필요했죠. Và không những thế, để có thể dẫn được nguyên cả bầy súc vật như thế vậy thì cũng cần phải có sự bảo vệ của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 하나님께서 구름 기둥과 불 기둥으로 그들을 보호해주지 않으셨다면 가축들도 어떻게 살 수가 있겠어요? Nếu như Đức Chúa Trời không có bảo vệ họ bằng trụ mây và trụ lửa như vậy thì những bầy súc vật của họ có thể sống được hay không ạ? 근데 이 루벤과 갓자손에게는 오직 이 가축밖에 생각이 나지 않는 겁니다. Nhưng mà lúc bấy giờ thì con cháu Gad và con cháu Ruben chỉ suy nghĩ đến súc vật của mình thôi ạ. 그들에게 하나님도 없어졌고
Đức Chúa Trời ở trong họ cũng đã không còn nữa. 같이 고생하고 있는 형제 그 지파들도 생각이 나지 않는 것이죠. Rồi anh em trong các bộ tộc khác đã cùng đồng cam cộng khổ với họ cũng không còn nghĩ đến nữa. 그러니까 그들이 하나님을 안 섬기겠다라고 하는 건 아닌데요. Không phải là họ không có thờ phượng Đức Chúa Trời nữa, 여전히 마음에 하나님보다 중요하게 있는 것이죠. mà có nghĩa là ở trong lòng của họ đã có những cái thứ coi là quan trọng hơn so với Đức Chúa Trời. 그 이야기를 들은 다른 지파들은 낙심을 할 수밖에 없습니다. Và khi mà những bộ tộc khác nghe những cái lời họ nói như vậy thì không thể nào không nản lòng được ạ. 이스라엘은 12지파가 있습니다. Israel thì có 12 bộ tộc ạ. 근데 이 두 지파가 이 가나안 땅에 들어가지 않으면요. Nhưng mà nếu như hai bộ tộc này không có đi vào đất Canaan thì sao? 10지파만 힘을 합쳐서 싸워야 되는 거예요. Thì 10 bộ tộc còn lại, chỉ có 10 bộ tộc còn lại hiệp lực lại với nhau và đi chiến đấu, đúng không ạ? 그러니까 그들에게는 또 부담이 될 수밖에 없는 것입니다. Vậy thì 10 bộ tộc còn lại này chắc chắn là sẽ cảm thấy áp lực ạ. 그러니까 가축이 마음에 가득했던 그들은 Vậy nên là họ là những người mà đang đầy dẫy trong lòng những cái bầy súc vật như vậy. 다른 지파 그 이스라엘 형제들을 낙심케 했습니다. Thì đã khiến cho các anh em của mình ở những bộ tộc khác nản lòng ạ. 우리는 가지 않겠습니다. Chúng tôi sẽ không đi đâu. 모세가 말했죠. Và Môi-se đã nói rồi đúng không ạ? 다른 지파 너희 형제들은 싸우러 가는데 너희가 가만히 있으면 되겠느냐? Anh em của các ngươi là những người trong bộ tộc khác đang đi tham gia để chiến đấu như thế vậy, nhưng mà các ngươi lại không đi thì có được không? 우리도 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy. 우리가 지금 전쟁 중에 있는데요. Hiện tại chúng ta đang trong những cuộc chiến ạ. 내 육신과의 싸움이 있죠. Có cuộc chiến với xác thịt của mình ạ. 우리가 왜 치열하게 죄와 싸우려고 합니까? Tại sao chúng ta lại phải chiến đấu khốc liệt với tội lỗi ạ? 왜 우리가 치열하게 세상과 구별되려고 하는 Rồi 것입니까? tại sao chúng ta lại phải cố gắng biệt riêng mình một cách khốc liệt với thế gian này ạ? 예, 하나님께서 우리와 함께 하셔서 하나님의 뜻을 이루고자 함입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài muốn ở cùng với chúng ta và hoàn tất ý muốn tốt lành của Ngài thông qua chúng ta. 사단과 전쟁을 해서 영혼들을 구하기 위함입니다. Để chúng ta có thể chiến đấu với Satan mà cứu rỗi những linh hồn ạ. 그래서 우리가 이렇게 하나 되기를 힘쓰고 있잖아요. Vậy nên là chẳng phải là chúng ta mới đang cố gắng để hiệp một lại với nhau như thế này hay sao? 그런데 우리도요. Tuy nhiên, dù chúng ta kể cả chúng ta là những người như vậy đi chăng nữa, 우리의 신앙이 타협이 되거나 thì nếu như mà đức tin của chúng ta thỏa hiệp, 내 안에 하나님보다 더 중요한 게 있어 버리면요. rồi ở trong lòng chúng ta nảy sinh những cái thứ mà chúng ta coi là quan trọng hơn so với Đức Chúa Trời thì sao? 예, 다른 형제자매님들에게 낙심케 할 수도 있습니다. Thì hình ảnh đấy của chúng ta có thể khiến cho những anh chị em khác nản lòng ạ. 그러면 이제 마음에 틈이 생길 수 있고요. Nếu vậy thì ở trong lòng sẽ có thể phát sinh những kẽ hở ạ. 그러면 하나 되기가 어려울 수 있는 것이죠. Vậy thì sẽ khó mà có thể hiệp một với nhau được ạ. 그러면 왜 르우본 자손과 갓 자손들은 왜 가축 때문에 이렇게 요단강을 건너지 않으려고 했을까? Nếu vậy thì tại sao mà bộ tộc Gad và bộ tộc Ruben vì những bầy súc vật của mình mà lại không muốn đi qua sông Giô-đanh ạ? 그들은 하나님이 주시려고 했던 낙토, 그 가나안 땅을 멸시했습니다. Đó là bởi vì họ đã xem thường cái vùng đất Canaan là vùng đất màu mỡ mà Đức Trời đã hứa ban cho họ. 하나님이 주시려고 했던 그 가나안 땅을 중요하게 생각하지 Họ 않았습니다. không coi trọng vùng đất Canaan mà Đức Trời đã hứa ban cho họ. 시편 Chúng ta mở sách Thi Thiên ạ. 106편입니다. Thi Thiên đoạn 106 ạ. 24절. Thi Thiên đoạn 106. Câu 24 ạ. 시편 160편 24절. Sách Thi Thiên đoạn 106 câu 24 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 저희가 낙토를 멸시하며 그 말씀을 믿지 아니하고 저희가 낙토 하나님께서 약속하신 그 가나안 땅 그 낙토를 멸시했습니다. Họ đã khinh thường miền đất tốt đẹp là vùng đất Canaan mà Đức Trời đã hứa. 그러니까 하나님은 귀한 걸 그들에게 주려고 하셨는데요. Đức Chúa Trời thì muốn ban cho họ cái điều quý giá như vậy. 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅을 그들에게 주려고 하셨는데요. Chúa muốn ban cho họ vùng đất Canaan là một vùng đất đượm sữa và mật ạ. 너희 발로 밟는 그곳은 너희 땅이 되리라 약속을 하셨습니다. Và Đức Trời cũng đã hứa rồi, nơi nào bàn chân các con đặt đến sẽ thuộc về các con. 근데 그건 별로 그들에게 관심의 대상이 아니었어요. Nhưng mà đối với họ thì những cái điều đấy không phải là đối tượng quan tâm của họ. 당장 지금 가축 키울 곳이 필요했고
Mà bây giờ họ chỉ cần thiết cái vùng đất và đồng cỏ để mà họ có thể nhanh chóng nuôi được bầy gia súc của mình thôi ạ. 그냥 그렇게 가축 키우면서 살면 그들에게는 그게 이제 만족이었던 겁니다. Rồi họ cảm thấy thỏa mãn chỉ với cái việc là có cái đồng cỏ xanh để họ có thể nuôi được bầy súc vật của mình ạ. 근데 이 말씀을 잘 생각을 해보면요, Tuy nhiên chúng ta suy nghĩ kỹ về lời Kinh Thánh này ạ. 이제 하나님께서 우리에게 주시려고 하는 귀한 게 두 가지가 있잖아요. Thì chúng ta có thể biết được rằng là có hai điều quý giá mà Đức Chúa Trời muốn ban cho chúng ta, đúng không ạ? 무엇입니까? Đó là gì ạ? 영원히 없어지지 않은 거예요. Những cái mà không bị biến mất đời đời ạ. 구원과 영광입니다. Đó chính là sự cứu rỗi và vinh quang ạ. 다른 모든 것들은 다 사라지는 거예요. Tất cả những cái thứ khác đều sẽ biến mất hết ạ. 이 세상이 지나가면요, 내게 있는 모든 것들은 다 사라지는 겁니다. Khi thế gian này qua đi thì tất cả mọi thứ mình sở hữu cũng đều biến mất hết ạ. 근데 영원히 남는 게 구원과 영광인데 Nhưng mà cái thứ còn đọng lại đời đời đó chính là sự cứu rỗi và vinh quang ạ. 구원을 받지 못하고 영광을 받지 못하는 이유는 바로 그것을 멸시하기 때문입니다. Lý do mà không nhận được sự cứu rỗi cũng không nhận được vinh quang đó là bởi vì họ coi thường sự cứu rỗi và vinh quang ấy ạ. 알기는 알지만 믿지를 않는 것이죠. Biết thì có biết nhưng không tin đấy ạ. 여러분, 성경 한두 번 진지하게 배워보면 성경이 사실이란 건 모를 수가 없습니다. Thưa mọi người, nếu như mà đã từng học nghiêm túc về sách Kinh Thánh 1-2 lần thì không thể nào mà không biết được rằng là sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 그런데 왜 사람들이 구원을 못 받습니까? Nhưng vậy thì tại sao người ta vẫn không nhận được sự cứu rỗi ạ? 구원을 별로 중요하게 생각하지 않는 Đó là 것이죠. bởi vì không coi sự cứu rỗi là quan trọng ạ. 가룟 유다가 그랬습니다. Judas Iscariot đã như thế ạ. 가룟 유다는 예수님으로부터 3년 반 동안요, 말씀을 듣고 기적을 보았습니다. Judas Iscariot trong vòng 3 năm rưỡi đi cùng với Chúa đã trực tiếp được nghe lời Chúa phán và được trực tiếp thấy phép lạ Chúa làm ạ. 근데 유다는 돈을 사랑했잖아요. Nhưng mà Judas thì ham thích tiền bạc ạ. 그 돈을 사랑하는 마음을 버리지 못하니까요, Nên là bởi vì Judas đã không bỏ đi được cái tấm lòng ham thích tiền bạc đó của mình. 구원을 못 받았습니다. Nên là cuối cùng ông đã không nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 뭔가 이렇게 받으려면 Nếu như chúng ta muốn nhận cái điều gì đó 이 손에 있는 걸 놔야 받을 수가 있잖아요. thì chúng ta phải bỏ cái thứ mình đang cầm trên tay xuống thì mình mới có thể nhận được cái thứ mới, đúng không ạ? 이걸 잡고 있는데 어떻게 하나님의 선물 구원을 받을 수가 있겠어요? Chứ nếu như cứ đang cầm giữ cái này thì làm sao mà nhận được món quà là sự cứu rỗi của Đức Chúa Trời ạ? 뿐만 아니라 빛보다 어둠을 사랑하기 때문에 구원을 받지 못하잖아요. Và không những thế, cái lý do mà họ không nhận được sự cứu rỗi nữa đó chính là bởi vì họ yêu thích bóng tối hơn là ánh sáng ạ. 구원을 받으면 왠지 술을 못 마실 것 같고, Nếu như họ lo sợ rằng nếu như mình nhận sự cứu rỗi thì chắc là mình sẽ không được uống rượu nữa. 구원을 받으면 왠지 이성 친구도 못 만날 것 같고, Rồi họ lo sợ rằng nếu như mình nhận được sự cứu rỗi thì chắc là mình sẽ không được hẹn hò với người bạn trai bạn gái. 구원을 받으면 왠지 내가 하고 싶은 것들을 못 할 것 같은 그 마음 때문에 구원을 못 받습니다. Rồi họ cũng lo sợ rằng nếu như mình nhận được sự cứu rỗi thì mình sẽ không thể làm được những cái điều lòng mình muốn nữa, nên là không nhận được sự cứu rỗi. 하나님께서는 정말 귀한 구원을 주시려고 하시는데요. Đức Chúa Trời thì thực sự muốn ban cho cái thứ rất quý giá đó là sự cứu rỗi này ạ. 구원받은 이후에 영광도 그렇습니다. Và cái vinh quang sẽ nhận được sau khi nhận được sự cứu rỗi cũng như thế ạ. 분명히 하나님께서는 이스라엘 백성들에게 가나안 땅을 주시겠다라고 약속을 하셨습니다. Rõ ràng Đức Chúa Trời đã hứa với dân Israel rằng ta sẽ ban cho các con vùng đất Canaan ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 하나님께서는 구원받은 우리에게 영원한 영광과 상급을 주려고 하십니다. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng muốn ban cho chúng ta vinh quang và phần thưởng đời đời ạ. 근데 어쩌면 Nhưng mà thì sao? Nhưng mà sao? 우리가 그걸 안다고는 하지만 믿지 않기 때문에요. Chúng ta thì nói rằng chúng ta biết điều ấy nhưng mà chúng ta lại không tin ạ. 이 세상의 것을 더 사모하고 Chúng ta cứ khao khát những cái thứ của đời này. 영적인 전투를 치르지 않고요. Rồi chúng ta cũng không có tham gia trong cuộc chiến thuộc linh. 또 주변 형제 자매님들을 낙심케 할 수도 있는 겁니다. Rồi chúng ta cũng có thể khiến cho những anh chị em xung quanh bị nản lòng ạ. 자, 그러면 Nếu vậy thì 그 요단강을 건너지 않기로 선택했던 그들의 결과가 어떻게 됐을까요? nếu vậy thì hậu quả mà những cái người mà nói rằng sẽ không đi qua sông Giô-đanh này đã phải nhận là gì ạ? 그들의 결국은 비참해졌습니다. Kết cục của họ đã rất bi thảm ạ. 원래 이스라엘은요, Vốn dĩ dân Israel ạ, 그 지형 자체가 천연 방공망, 그러니까 요새처럼 이렇게 돼 있습니다. vốn dĩ thì đất của Israel là vùng đất giống như là những cái gì kiên cố nhỉ? 그 지형 자체가 적들이 들어오지 못하는 그런 지형 구조로 돼 있어요. Nói chung là cái địa hình của Israel là cái địa hình mà có những cái giống như là những cái gì vậy? 적들이 잘 들어오기 어려운. Có cái địa hình mà bảo vệ được, phòng ngự được ấy mà kẻ địch không có thể dễ dàng tấn công vào được ạ.
뭐 예를 들면 서쪽은 아시는 것처럼 지중해 바다입니다. Ví dụ như mọi người cũng biết đấy, ở phía tây của Israel thì là biển Địa Trung Hải ạ. 동쪽은요. Còn phía đông thì sao ạ? 바로 이 요단강이 이 보호막이 되는 거예요. Là được bảo vệ ở trong cái sông Giô-đanh đấy đúng không ạ? 뭐 요단강이 그렇게 큰 강은 아닌데요. Sông Giô-đanh thì không phải là một cái sông to đâu ạ. 그 요단강에 협곡이 있어서 이렇게 깊이 파인 그 지형이 있어서 적들이 이렇게 들어오기가 어렵습니다. Mà ở sông Giô-đanh ở đây cái địa hình của nó là một cái khe trũng xuống như thế vậy, nên là kẻ địch thì rất là khó để có thể đi vào được ạ. 그러니까 그 요단강 그 협곡 자체가 이스라엘 사람들을 보호해주는 가나안 땅에 있는 이스라엘 사람들을 보호해주는 지형이 되는 거예요. Chính cái hẻm sâu, rãnh sâu của sông Giô-đanh đó là cái thành bảo vệ cho dân Israel để kẻ địch sẽ không khó có thể xâm lược vào được Israel ạ. 근데 그 요단강을 건너지 않겠다고 했던 그 두 지파는요. Nhưng mà hai cái bộ tộc nói rằng sẽ không đi vào vùng đất Canaan đó thì sao ạ? 그리고 그들에게 영향을 받은 므낫세 지파 중에 절반의 사람들은 비참한 최후를 맞이했습니다. Đã khiến bởi hai bộ tộc đấy đã không đi vào vùng đất Canaan nên đã khiến cho một nửa bộ tộc Manasseh còn lại đã bị lây nhiễm cái sự nản lòng đó, rồi một nửa bộ tộc Manasseh đó đã không có đi sang vùng đất Canaan nên đã phải chịu một cái kết bi thảm ạ. 역대상 5장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Sử Ký Nhất ạ. 18절부터 21절. Sử Ký Nhất đoạn 5 từ câu 18 đến câu 22. 역대상 5장 18절부터 21절입니다. Sử Ký Nhất đoạn 5 từ câu 18 đến câu 22. 읽어주세요. Trong con cháu bộ tộc Ruben, Gad và nửa bộ tộc Manasseh, số người khỏe mạnh có thể cầm khiên, cầm gươm, dương cung và thạo việc chiến đấu là 44.760 người sẵn sàng ra trận. 21절까지 읽어주세요. Họ giao chiến với dân Hagarit, dân Jetur, dân Naphi và dân Nodab. Trong khi giao chiến, họ kêu cầu Đức Chúa Trời và vì họ có lòng tin cậy Ngài nên Ngài giúp đỡ họ. Phó dân Hagarit và liên minh của chúng vào tay họ. Họ bắt các bầy súc vật của chúng gồm 50.000 lạc đà, 250.000 chiên, 2.000 lừa. Họ cũng bắt 100.000 tù binh. 예, 굉장히 좋은 말씀들이 기록이 되어 있습니다. Ở đây thì có những cái câu hay được ghi chép lại. 그러죠? Đúng không ạ? 예, 루벤, 갓, 므낫세 반지파 사람들이 승리했습니다. Con cháu bộ tộc Ruben, Gad và nửa bộ tộc Manasseh thì đã giành phần thắng ạ. 승리를 했는데 Mặc dù đã thắng rồi, 22절에요. nhưng câu 22 같이 읽습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 죽임을 당한 자가 많았으니 이 싸움이 하나님께로 말미암았습니다. 저희가 그 땅에 거하여 사로잡힐 때까지 이르렀더라. 그 땅에 거하여 사로잡힐 때까지입니다. Họ chiếm cứ đất ấy và ở đó cho đến khi bị bắt đi lưu đày. 25절에요. Câu 25 ạ. 저희가 그 열조의 하나님께 범죄하여 하나님이 저희 앞에서 멸하신 그 땅 백성의 신들을 가늠하듯 섬긴지라. Nhưng họ phạm tội với Đức Chúa Trời của tổ phụ mình và bán mình cho các thần của những dân tộc trong xứ mà Đức Chúa Trời đã hủy diệt trước mặt họ. 26절 같이 Câu 읽겠습니다. 26 chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 이스라엘 하나님이 아수르 왕 불의 마음을 일으키시어 아수르 왕 디글랏 벨레셋의 마음을 일으키심에 곧 루벤과 갓과 므낫세의 반 지파를 사로잡아 할라와 하복과 하라와 고산 하독가에 옮긴지라. 저희가 오늘날까지 거기 있으리라. Ở cho đến nay. 예, 다른 지파들보다 더 하나님의 심판을 빨리 받았습니다. Những cái bộ tộc này thì đã bị Đức Chúa Trời giáng phạt sớm hơn, nhanh hơn so với những bộ tộc khác ạ. 이스라엘 사람들, 형제들을 낭만케 했던, 낙심케 했던 그들의 결과였죠. Đây chính là cái kết quả của họ phải nhận lấy bởi vì họ đã khiến cho các anh em của bộ tộc Israel còn lại khác nản lòng. 하나님이 주시려고 준비하신 그 가나안 땅보다 이 가축을 더 사랑했던 그들의 결과였습니다. Đây chính là cái kết quả của họ là những kẻ mà đã yêu mến những bầy súc vật của mình hơn là Đức Chúa Trời. 자, 그런데요. Tuy nhiên ạ, 우리가 신앙생활을 하다 보면 낙심게 되는 일들을
만날 수 있습니다. Tuy nhiên khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin, có thể chúng ta sẽ gặp phải những cái việc khiến chúng ta nản lòng ạ. 근데 아십니까? 이 낙심과 낭망도 전염병처럼 퍼져나갑니다. Như mọi người cũng biết ạ, thì cái sự nản lòng ạ và chán nản này nó có cái tính lây lan ạ. 불평과 원망도 퍼져나가고요. Rồi cái sự bất bình và bất mãn nó cũng oán trách nó cũng sẽ lây lan đi ạ. 두려움도 전염병처럼 퍼져나갑니다. Rồi cái nỗi sợ hãi nó cũng giống như cái bệnh dịch truyền nhiễm, nó cũng lây lan đi ạ. 낙심도 그래요. Sự nản lòng cũng như vậy ạ. 예, 므낫세 지파 절반의 사람들이 그들의 낙심의 동요가 됐습니다. Một nửa bộ tộc Manasseh còn lại đã dao động bởi vì đã cảm thấy bởi 그들의 말에 영향을 받아서 một nửa bộ tộc Manasseh còn lại thì đã bị dao động và nản lòng bởi cái lời của hai bộ tộc kia đã nói ạ. 근데 우리는요, 낙심될 상황에서 낙심하지 않을 수도 있습니다. Nhưng mà ngay cả trong cái hoàn cảnh nản lòng đó, chúng ta cũng có thể không cảm thấy nản lòng được ạ. 두려운 상황에서 두려워하지 않을 수도 있습니다. Và trong cái hoàn cảnh sợ hãi, chúng ta cũng có thể không cảm thấy sợ hãi ạ. 그 기도원과 300 용사의 이야기를 아실 거예요. Chắc là chúng ta cũng biết câu chuyện về Gideon và 300 dũng sĩ ạ. 그때 이스라엘 사람들이 하나님을 떠나서 우상을 섬길 때였습니다. Lúc bấy giờ là thời điểm dân Israel rời bỏ Đức Chúa Trời và đi thờ phượng thần tượng. 하나님께서 7년 동안 이스라엘 사람들을 미디안을 통해서 징계하셨습니다. Nên Đức Chúa Trời đã thông qua dân Midian để trừng phạt dân Israel trong vòng 10 năm. 미디안 사람들이 얼마나 악랄했냐면요. Và dân Midian đó thì đã tàn ác biết bao nhiêu. 이스라엘 사람들이 파종할 때 이렇게 와가지고 그 파종할 거리까지 다 가져갔습니다. 심는 것까지. Đây là những cái nông sản mà dân Israel đã trồng cấy được đó, thì quân Midian này đã đến và đem hết đi luôn cả cái nông sản đấy. 그러니까 그 당시 이스라엘 사람들은 평지에 살지 못하고 산에 굴이나 동굴을 파고 살았어요. Vậy nên lúc bấy giờ thì dân Israel đã không thể nào sống được ở trong đồng bằng mà đã phải đi lên trên núi và sống ở trong rừng núi ạ. 그때 이제 하나님께서 큰 용사 기돈을 통해서 그 이스라엘을 이제 승리케 하셨는데요. Nhưng mà lúc bấy giờ thì Đức Trời đã thông qua người của Ngài là Gideon để giúp cho dân Israel có thể giành chiến thắng ạ. 기돈에게 이렇게 나왔던 32,000명의 사람들이 있었습니다. Lúc bấy giờ đã có 32.000 người đã đến với Gideon ạ. 근데 하나님께서 기도원에게 야, 사람 수가 너무 많다라고 하셨어요. Nhưng mà Đức Trời có phán với Gideon rằng số người quá đông. 이 수로 전쟁에서 이기면 너희가 너희에게 영광을 돌릴까 하노라. Bởi vì nếu như các ngươi đi với cái số lượng này và giành chiến thắng thì vinh quang sẽ trở về lại với các ngươi mất. 우리는 쉽게 교만해지잖아요. Chúng ta thì dễ dàng kiêu ngạo đúng không ạ? 어떤 결과가 좋으면 Khi mà có một kết quả nào tốt đẹp đó 하나님께 영광을 돌리기보다는 나를 드러내는 경우가 있잖아요. thì có những trường hợp là thay vì mình tôn vinh Đức Trời thì mình lại đi tôn vinh chính mình ạ. 그래서 하나님께서 기도원에게 말씀하셨습니다. 두려워하는 사람들은 돌려보내라. Vậy nên là Đức Trời có phán với Gideon rằng con hãy nói với 32.000 người đó rằng những ai sợ hãi thì hãy trở về ạ. 몇 명이 돌아갔습니까? Và lúc bấy giờ đã có bao nhiêu người trở về ạ? 32,000명에서요 22,000명이 돌아갔습니다. Trong 32.000 người ấy thì đã có 22.000 người trở về ạ. 3분의 2 이상이 돌아간 거예요. Tức là 2/3 số lượng người đã trở về nhà. 왜 하나님께서 두려워하는 사람을 전쟁에 참여하지 못하게 하셨냐면요. Tại sao Đức Trời lại khiến cho những người sợ hãi không tham gia vào trận chiến ạ? 전염되거든요. Bởi vì cái nỗi sợ hãi đó nó sẽ lây lan ạ. 우리가 이길 수 있을까요? Liệu chúng ta có thể chiến thắng không? 우리 이러다 죽는 거 아닐까요? Chúng ta ra đấy chẳng phải là chúng ta nhỡ đâu chúng ta bị giết chết hết thì sao? 근데 그 전쟁은 하나님이 함께 하시는 전쟁입니다. Nhưng mà cuộc chiến ấy là cuộc chiến có Đức Chúa Trời ở cùng ạ. 그러니까 그 두려움의 말은 하나님을 불신하는 Nhưng 말이잖아요. mà cái lời nói sợ hãi như vậy chính là cái việc không tin vào Đức Chúa Trời rồi ạ. 그러니까 두려움이 이렇게 전염이 된다는 겁니다. Cái nỗi sợ hãi thì nó lây lan như thế đấy ạ. 낭망도 그래요. Việc nản lòng cũng tương tự như vậy ạ. 그런데 우리가 그렇게 낙심케 하는 말과 행동을 듣거나 볼지라도요. 우리가 낙심하지 않을 수도 있습니다. Nhưng mà dù chúng ta có phải nghe những cái lời, những cái hành động nói khiến cho chúng ta có thể nản lòng đi chăng nữa thì chúng ta vẫn có thể không cảm thấy nản lòng được ạ. 분을 내어도 죄를 짓지 말며. Khi anh em nóng giận thì đừng phạm tội ạ. 화가 날 수 있죠. Chúng ta có thể nổi giận ạ. 근데 화가 난다 그래서 폭언을 하거나 때리거나 할 수도 있지만 안 할 수도 있습니다.
Nhưng mà khi mà nổi giận như vậy rồi, chúng ta có thể nói ra những cái lời nói không hay là ra những cái hành động bạo lực như thế vậy nữa. Chúng ta có thể làm điều đó nhưng chúng ta không làm ạ. 음심이 올라온다 그래서 그걸 바로 우리가 행동으로 옮기진 않잖아요. Rồi cũng không phải là bởi vì trong lòng mình nổi sinh cái lòng dâm loạn như vậy là mình sẽ bộc lộ ra ngay bằng hành động, đúng không ạ? 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니. Chớ mệt mỏi trong khi làm việc thiện ạ. 주님 뜻대로 살다 보면 낙심할 만한 일들이 있습니다. Khi mà chúng ta sống theo ý muốn của Chúa sẽ phát sinh những cái việc khiến chúng ta nản lòng ạ. 실망되는 일이 있습니다. Cũng phát sinh những cái việc khiến chúng ta thất vọng ạ. 그래도 우리는 낙심하지 않을 수 있습니다. Tuy nhiên dù vậy chúng ta vẫn có thể không cảm thấy nản lòng được ạ. 그래서 우리는요, 이 마음의 갑옷을 입어야 되는 겁니다. Vậy nên là chúng ta cần phải mặc áo giáp cho lòng của mình ạ. 레위기 11장에 정한 짐승, 하나님께서 기쁘시게 보시는 그리스도인들의 모습이 나와 있는데요. Ở trong sách Lê Vi ký đoạn 11 thì có xuất hiện về những cái loài động vật thanh sạch ạ. Là chỉ về những cái hình ảnh của những cơ đốc nhân làm đẹp lòng Chúa đấy ạ. 그 중에 비늘이 있는 물고기가 있습니다. Ở trong đó thì có cái loài cá có vây, đúng không ạ? 이 물고기는 살이 연하고 부드럽잖아요. Cái thịt của con cá thì mềm và da mỏng, đúng không ạ? 그래서 쉽게 상처를 입을 수 있습니다. Thế nên là nó dễ dàng bị thương ạ. 근데 비늘이 있으면요, Tuy nhiên nếu như nó có vảy ạ, 그런 뾰족한 물체나 다른 동물들로부터 보호받을 수 있습니다. khi có vảy như vậy thì nó sẽ được bảo vệ khỏi những cái vật gì sắc nhọn hay là những cái loài vật khác ạ. 그래서 예전에는 그 물고기 비늘 모양으로 갑옷을 만들기도 했어요. Thế nên ngày xưa người ta cũng đã từng làm những cái áo giáp có cái hình dạng vảy cá. 골리앗이 전쟁 중에 입고 나왔던 그 갑옷이 바로 어린 갑입니다. 물고기 갑옷 모양의 물고기 비늘 모양의 갑옷이요. Và cái áo giáp mà tên Goliath đã mặc ra để đi chiến đấu với dân Israel đó chính là cái áo giáp được làm theo hình vảy cá. 우리도 비늘과 같은 마음의 갑옷을 입어야 되는데요. Chúng ta cũng cần phải mặc lấy áo giáp mà là vảy cá đó cho lòng của chúng ta. 그 갑옷이 무엇일까요? Và cái áo giáp đó là gì ạ? 사람에게 너무 의지하지 않는 것입니다. Đó là không có dựa dẫm quá vào con người. 사람에게 너무 실망하지 않는 것입니다. Đó là không có thất vọng quá vào con người. 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것은 마음이라. Bởi vì lòng người ta là dối trá hơn mọi vật và rất là xấu xa. 사람은 다 거짓되되. Loài người chẳng có ai công chính cả, tất cả đều gian dối ạ. 예, 사람은 악합니다. Con người thì gian ác ạ. 내가 나를 봐도 그렇잖아요. Chỉ cần nhìn vào chính bản thân mình thôi mình cũng thấy mình gian ác rồi ạ. 우리에게는 연약함이 있고 악함이 있습니다. Chúng ta có cái sự yếu đuối và có những cái điều gian ác trong mình ạ. 예, 모든 사람에게 그런 게 있습니다. Tất cả mọi người ai cũng có cái đó. 구원받은 사람에게도 있습니다. Đối với người đã nhận được sự cứu rỗi cũng vẫn có cái đó ạ. 근데 우리가 그런 사람들 안에서 이렇게 부대끼며 살다 보니까요. Và bởi vì chúng ta sống ở giữa những cái con người như vậy vừa rồi va chạm với nhau ạ. 낙심되는 말을 들을 수도 있고요. Nên đôi khi chúng ta cũng nghe thấy những cái lời khiến mình nản lòng. 상처되는 말을 들을 수도 있고 Đôi khi mình cũng nghe thấy những cái lời khiến cho mình bị tổn thương ạ. 그런 상황과 환경을 만날 수도 있습니다. Mình có thể gặp phải những cái hoàn cảnh và những cái môi trường như thế vậy ạ. 근데 그럴 때 우리가 기억해야 될 것은 Tuy nhiên mỗi lúc như vậy điều chúng ta cần phải ghi nhớ là gì ạ? 예, 사람은 악하다라는 겁니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ điều này, đó là con người ai cũng gian ác cả. 우리가 그걸 기억한다면 Nếu như chúng ta ghi nhớ điều ấy ạ, 낙심할 만한 상황에서도 낙심하지 않을 수 있는 thì 거예요. cho dù rơi vào trong cái hoàn cảnh có thể bị nản lòng nhưng mà chúng ta vẫn có thể không cảm thấy nản lòng ạ. 어쨌든 Nói chung ạ, 이 루벤 그리고 갓 이 지파 사람들은 주변 다른 지파들을 낙심케 했습니다. những người ở trong bộ tộc Gad và bộ tộc Ruben đã khiến cho những người ở trong bộ tộc xung quanh ạ đã bị nản lòng ạ. 그런 đã lây 것처럼 nhiễm cho ạ. 우리의 말과 행동은 서로에게 영향을 주고 있습니다. Tương tự như vậy, lời nói cũng như hành động của chúng ta cũng gây ảnh hưởng đến những người xung quanh ạ. 우리는 서로에게 영향을 받고 있습니다. Và chúng ta cũng đang chịu ảnh hưởng từ nhau ạ. 그래서 Vậy nên ạ, 우리는 서로를 낙심케 하기보다는요. thay vì chúng ta khiến cho nhau nản lòng như thế, 서로를 격동케 해야 되는 것입니다. thì chúng ta cần phải khích lệ lẫn nhau ạ. 네. 믿음의 말을 하고 Chúng ta nên nói những cái lời của đức tin ạ. 격려의 말을 하고 Chúng ta nói những cái lời động viên ạ. 정말 주님 뜻대로 우리가 살아가는 그런 모습을 통해서 다른 분들에게 격동시킬 수 있습니다. Và thực sự là thông qua những cái hình ảnh mà chúng ta cố gắng nỗ lực để sống vì Chúa như vậy thì có thể động viên và khích lệ được những người xung quanh ạ. Kích động được những người xung quanh ạ. 오늘 제가 드리고 싶은 말씀이 서로를 격동케 하자는 겁니다. Cái điều mà thầy muốn chia sẻ ngày hôm nay đó chính là hãy động viên lẫn nhau ạ. 많은 사람들을 격동했던 사람들이 성경에 많이 나와 있는데요. Trong sách Kinh Thánh thì có xuất hiện nhiều người đã từng động viên những người khác ạ. 신약 시대 하면 대표적인 사람이 사도 바울입니다. Nhắc đến thời Đại Tân Ước thì tiêu biểu ở đó chính là sứ đồ Phaolô, đúng không ạ?
빌립보서 1장 Chúng ta mở sách Philip đoạn 1. 빌립보서 1장 Philip đoạn 1 ạ. 14절입니다. Câu 14 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Câu 14 á, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 형제 중 다수가 나의 매임을 인하여 주 안에서 신뢰함으로 겁없이 하나님의 말씀을 더욱 담대히 말하게 되었느니라. 예. 사도 바울을 통해서 사도 바울이 겪은 일을 통해서 오히려 형제들이요 겁없이 담대히 하나님 말씀을 전하게 됐습니다. Thông qua sứ đồ Phaolô, thông qua những cái khổ nạn mà sứ đồ Phaolô đã gặp phải thì ngược lại lại càng khiến cho các anh chị em khác mạnh dạn giao truyền lời Chúa không chút sợ hãi hơn ạ. 이 빌립보서는 사도 바울이 가택 연금 상태에 있을 때 감옥처럼 2년 동안 갇혀 있을 때 기록된 성경입니다. Sách Philip là cái thư mà sứ đồ Phaolô đã viết để gửi cho hội thánh Philip trong lúc mà 2 năm sứ đồ Phaolô bị quản thúc tại nhà. 근데 바울은 거기서 침륜에 빠지지 않았습니다. Nhưng mà lúc bấy giờ sứ đồ Phaolô không phải là bị thất vọng rồi từ bỏ cuộc ở đấy. 바울은 낭망하지도 않았습니다. Sứ đồ Phaolô cũng đã không nản lòng ạ. 오히려 바울은 거기서 많은 형제자매님들과 교회를 위해 기도를 했고요. Mà ngược lại tại đó sứ đồ Phaolô đã cầu nguyện rất nhiều cho những hội thánh và các anh chị em ạ. 또 교회를 생각함으로 편지를 썼고요. Rồi nghĩ cho các hội thánh và sứ đồ Phaolô còn viết thư cho họ. 그 이제 네 권의 성경이잖아요. Và đây chính là 4 네 권의 성경. 4 cuốn kinh thánh đấy ạ. 기억하실까요? Mọi người có nhớ là gì không ạ? 에베소서, Sách Ephesos này, 빌립보서, sách Philip này, 골로새서, Colosse 빌레몬서. và Philemon ạ. 이 네 권의 성경을 썼잖아요. Lúc bấy giờ trong 2 năm đấy sứ đồ Phaolô đã ghi 4 cuốn kinh thánh này đúng không ạ? 뿐만 아니라 자기를 찾아오는 사람에게 하나님 나라에 대해서 담대히 전했습니다. Và không những thế sứ đồ Phaolô còn mạnh dạn can đảm để chia sẻ về Đức Chúa Trời cho những cái người tìm đến với mình ạ. 그러니까요. 그 로마에 바울이 로마에 갇혀 있었는데 Vậy nên Phaolô lúc mà Phaolô bị giam ở Roma 가이사 황제 집 사람들 몇 명이 바울을 통해서 구원을 받은 겁니다. thì có mấy người ở trong gia đình của ai ạ? 황제, 로마 황제 của 가이사. của hoàng đế La Mã lúc bấy giờ là Caesar đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 여기 빌립보서 4장이에요. Và mở sách Philip đoạn 4 ạ. 22절. Câu 22. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 모든 성도들이 너희에게 문안하되 특별히 가이사 사람 중 몇몇이니라. 예. 사도 바울을 통해서 가이사 사람 이 집 사람 몇이 구원을 받은 겁니다. Tức là thông qua sứ đồ Phaolô mà những người thuộc nhà của Caesar đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 이 소식을 들은 많은 형제자매들이 얼마나 격동이 되었겠어요. Khi mà nghe được tin tức này thì các anh chị em khác đã được động viên khích lệ nhiều biết bao nhiêu ạ. 야, 바울 사도는 감옥에 계시는데도 복음을 전하시는구나. Wow, sứ đồ Phaolô mặc dù bị bắt giam trong ngục như vậy nhưng mà vẫn đã truyền ra tin lành. 자유의 몸을 가진 내가 이렇게 가만히 있으면 안 되겠구나. Mà mình đang mang theo cái cơ thể đang được tự do như này mà mình cứ đứng im không làm gì cả thì không được rồi. 그래서 그 소식을 들은 형제들이 더욱 담대히 하나님에 대해서 전했다라는 거예요. Vậy nên các anh chị em khác khi mà nghe được tin ấy của Phaolô thì lại càng được kích động hơn nữa và dạn dĩ hơn nữa để truyền ra tin lành. 다른 사례를 하나 더 소개를 해드리면요. Và thầy cũng sẽ giới thiệu thêm một cái ví dụ khác nữa. 사도 바울이 루스드라 성에 가서 복음을 전했잖아요. Sứ đồ Phaolô đã đi đến thành Lystra để truyền giảng đúng không ạ? 근데 그 루스드라 사람들이 그 유대인들의 충동을 받아서요. 사도 바울에게 이 돌을 던졌습니다. Nhưng mà lúc bấy giờ thì những người ở trong thành Lystra thì bị xúi giục bởi những người Do Thái khác nên là đã ném đá sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울이 의식을 잃고 쓰러졌죠. Sứ đồ Phaolô đã bị ngất đi đúng không ạ? 사람들은 죽은 줄로 생각을 했습니다. Và lúc bấy giờ thì những người kia thì họ tưởng rằng Phaolô đã chết rồi ạ. 그래서 사도 바울을 그 성 바깥으로 이렇게 팽개쳐 버렸어요. Nên là họ đã khiêng Phaolô ra bỏ bên ngoài cổng thành ạ. 그 소식을 들은 사도 바울의 제자들이 바울에게 왔습니다. Và khi mà được nghe cái tin ấy thì các môn đồ khác, các thánh đồ khác đã tìm đến để tìm Phaolô ạ. 그래서 그리스도 형제들이 이렇게 바울을 둘러 서 있는데요. 쓰러져 있는 바울을 보면서 Và các anh chị em lúc bấy giờ thì kiểu đứng ở xung quanh sứ đồ Phaolô đang bị ngất như vậy. 바울이 일어나는 거예요. Thì Phaolô lại đột ngột tỉnh dậy ạ. 피투성이가 된 몸으로 루스드라 성에 다시 들어간 거예요.
với cái cơ thể đang bị đầm đìa máu me như thế vậy, nhưng mà vẫn đã đi vào trong thành, trở lại vào trong thành Lydda để truyền giảng. 나 병원에 데려다 주세요. 이 말한 게 아니고요. 복음 전하러 그 루스드라 성으로 다시 들어간 거예요. Sứ đồ Phaolô không phải lúc bấy giờ là nhờ các anh chị em là xin hãy đưa tôi đến bệnh viện để chữa bệnh cho tôi, mà sứ đồ Phaolô đã lập tức đi luôn vào trong thành để truyền giảng. 그걸 보는 형제님들, 형제 자매님들이 얼마나 격동이 됐겠습니까? Khi mà thấy được cái hình ảnh đó thì các anh chị em khác đã được kích động và đã được khích lệ rồi động viên nhiều với bà nhiều ạ. 그러니까 디모데가 바울 사도께서 우리 같이 복음 전하십시다 할 때 순순히 따라가잖아요. 디모데가 복음을 전하자는 그 바울의 말에 순종해서 같이 합니다. 함께 갑니다. Thế là khi mà Phaolô mới rủ Timôthê là hãy đi cùng với tôi truyền giao tin lành thì Timôthê đã đồng tình luôn và đi cùng, đúng không ạ? 이 디모데도 루스드라 사람이었거든요. Bởi vì Timôthê cũng là người ở trong thành Lydda ạ. 분명히 그 쓰러진 바울을 봤을 때 같이 있었을 겁니다. Rõ ràng là trong cái lúc mà thấy hình ảnh Phaolô bị ngất đi như vậy thì lúc đó cũng đã có Timôthê ạ. 근데 바울이 그렇게 제안을 했을 때 디모데도 여러 가지 생각을 해봤을 거 아니에요. Khi mà Phaolô rủ như thế vậy thì chắc chắn là trong lòng của Timôthê cũng suy nghĩ nhiều điều, đúng không ạ? 우리가 뭔가를 선택할 때는 내게 유리한지 불리한지 따져보지 않습니까? Chẳng phải thường khi chúng ta đưa ra cái sự lựa chọn gì đó, chúng ta cũng luôn tra xét xem là nó có ích cho mình hay không, đúng không ạ? 근데 디모데가 바울 쫓아가면요, 바울처럼 돌 맞을 수도 있는 겁니다. Nhưng mà nếu như Timôthê quyết định đi theo Phaolô như vậy thì Timôthê cũng có thể bị ném đá giống như Phaolô ạ. 바울처럼 결혼 못할 수도 있는 거예요. Rồi cũng có thể sẽ không kết hôn được giống như Phaolô ạ. 근데 왜 디모데는 네 가겠습니다 하고 바울을 따라 나섰습니까? Nhưng mà tại sao Timôthê vẫn thưa rằng vâng, con sẽ đi cùng với ông như vậy ạ? 예, 바울을 통해서 격동을 받았을 겁니다. Đó là bởi vì Timôthê cũng đã được truyền cái lửa đó từ Phaolô rồi ạ. 아, 진짜 나도 바울 사도처럼 살고 싶다. Thực sự mình cũng muốn sống giống như sứ đồ Phaolô. 복음을 위해 내 모든 것을 헌신하고 싶다. Mình muốn tận hiến tất cả mọi thứ của mình có vì Tin lành. 내 청년의 삶을 정말 주님께 온전히 드리고 싶다. Và thực sự cái đời sống thanh xuân này, tuổi trẻ này của mình cũng muốn dâng trọn lên. 그런 마음이 있지 않았겠습니까? Chẳng phải là có tấm lòng như vậy hay sao? 그러니까 디모데도 바울에게 격동을 받은 것이죠. Tức là Timôthê cũng đã được khích lệ qua cái hình ảnh của Phaolô ạ. 뭐 지금도 이런 일이 있습니다. Bây giờ cũng có những cái có cái việc như vậy. 저희가 어제 미얀마 선교 간증을 들었는데요. Hôm qua thì thầy cũng đã được nghe lời làm chứng ở bên Myanmar. 미얀마 상황이 너무나 어렵잖아요. Hoàn cảnh của Myanmar thì rất là khổ, đúng không ạ? 전쟁이 있지 않습니까? Chẳng phải đang có chiến tranh hay sao? 기름을 사려면요, Để mà mua được xăng ạ, 새벽부터 줄을 서야 그 다음날 오후에 아주 약간의 그 기름을 살 수 있대요. thì phải xếp hàng từ sáng từ đêm khuya ấy, xong rồi phải đợi đến chiều ngày hôm sau thì mới có thể mua được một chút xăng ạ. 근데 그러한 악조건이 미얀마 성도분들의 그 전도에 대한 열정을 막을 수는 없잖아요. Nhưng mà cái hoàn cảnh túng thiếu và khó khăn như thế vậy cũng không thể nào mà cản trở được cái tấm lòng truyền giảng của các anh chị em Myanmar. 사람들이 너무 많아서 수양회를 2차에 나눠서 진행을 했답니다. Và nghe nói rằng bởi vì số lượng người tham gia quá đông nên là đã không thể tổ chức được cùng một lần hết mà phải chia thành 2 đợt như thế. 약 한 1,200명 정도가 오신다고 하네요. Và đợt đầu vừa rồi thì đã có khoảng hơn 1.200 người đã đến ạ. 그런 소식을 우리가 들으면 격동이 되잖아요. Khi mà nghe được cái tin tức như vậy thì chúng ta cũng được kích động, đúng không ạ? 아, 저렇게 어려우신데도 낙심하지 않고 전도를 하시는구나. Trong cái hoàn cảnh khó khăn như vậy nhưng mọi người cũng không nản lòng mà mọi người vẫn tích cực truyền giảng như thế. 나도 더 적극적으로 한번 전도를 해봐야겠다. Vậy thì mình cũng vậy, mình phải thử tích cực mình truyền giảng đi mới được. 그러죠? Đúng không ạ? 그러니까 누군가의 믿음의 삶은 많은 사람들에게 격동을 주는 겁니다. Tức là thông qua cái đời sống đức tin của ai đó thì sẽ có thể kích động cho nhiều người, khích lệ cho nhiều người. 한 사람을 또 소개를 해드리자면 Và thầy sẽ giới thiệu một người. 85세가 된 갈렙입니다. Đó chính là Caleb, 85 tuổi, lúc 85 tuổi. 여호수아 14장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Giô-suê đoạn 14. (10절에요) Câu 10. 여호수아 14장 10절. Giô-suê đoạn 14 câu 10. 이제 보소서 여호와께서 이 말씀을 모세에게 이르신 때로부터 이스라엘이 광야에 행한 이 45년 동안을 여호와께서 말씀하신 대로 나를 생존케 하셨나이다. 오늘날 내가 85세로 돼. Kìa, trong 45 năm nay, từ khi Đức Giê-hô-va phán lời này với Môi-se trong lúc Israel còn đi trong hoang mạc, Đức Giê-hô-va đã bảo tồn mạng sống tôi đến bây giờ.
và nay tôi được 85 tuổi. 갈렙의 말입니다. Đây là lời mà Caleb đã nói. 갈렙은 85세 할아버지가 되었습니다. Lúc bấy giờ Caleb đã 85 tuổi rồi, trở thành ông cụ rồi ạ. 그런데 갈렙에게는 꿈이 있었습니다. Nhưng mà Caleb thì có ước mơ ạ, 비전이 있었습니다. đã có tầm nhìn ạ. 이 산지를 내게 주소서. Xin hãy ban cho con vùng đồi núi 그 này. 갈렙이 달라고 했던 산지는요. Và cái vùng đồi núi mà Caleb đã cầu xin là gì ạ? 헤브론 지역인데 Đó là vùng núi Hebron ạ. 그 지역에 사는 사람들은 그 어떤 지역 사람들보다 크고 강한 사람들이었어요. Và những người sống ở Hebron đó là những cái người mà to lớn và khổng lồ hơn so với những người khác ạ. 15절이에요. Ở trong câu 15 ạ. 읽어주세요. Khi xưa Hebron gọi là Kiriath Araba, Araba là người cao lớn hơn hết trong dân Anakim. 아낙 사람들도 강한 사람들이거든요. Những người Anak cũng là những người khỏe mạnh ạ. 근데 그 아낙 사람 가운데서 가장 큰 사람들이니까요. 가장 강했던 사람들인 거예요. Nhưng mà những người ở Hebron này họ là những cái người mà cao lớn hơn hết ở trong những người Araba. 자, 그런데 갈렙이 이제 12절처럼 말을 합니다. Trong câu 12 thì Caleb đã nói như thế này. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그날에 여호와께서 말씀하신 이 산지를 내게 주소서. 당신도 그날에 들으셨거니와 그곳에는 아낙 사람이 있고 그 성읍들은 크고 견고할지라도 여호와께서 혹시 나와 함께 하시면 내가 필경 여호와의 말씀하신 대로 그들을 쫓아내리이다. 이 갈렙은 그 당시 이스라엘 사람들에게 살아있는 전설과 같습니다. Caleb lúc bấy giờ thì giống như là một 전설이에요. giống như là một truyền thuyết sống đối với những người dân Israel lúc bấy giờ. 왜냐하면 Bởi vì sao? 그 이스라엘 사람들이 가나안 땅을 탐지하고 돌아왔잖아요. Bởi vì lúc bấy giờ thì quân trinh thám của Israel đã đi trinh thám vùng đất Canaan và trở về đúng không ạ? 12명이 그 가나안 땅을 탐지하고 돌아왔는데 10명이 그 땅을 악평을 했습니다. 12 người đã đi trinh thám vùng đất Canaan nhưng mà 10 người thì đã nói có cái đánh giá không tốt về vùng đất Canaan. 이스라엘 사람들 Những người Israel ơi, 가나안 땅이 좋긴 합니다. mặc dù đất Canaan thì tốt ạ, 근데 그 땅에 사는 아낙 사람들은 너무 세 보입니다. nhưng mà những người Anakim ở trong đất Canaan đó thì họ rất là to lớn và khỏe mạnh. 아마 그들은 우리를 메뚜기처럼 볼 겁니다. Và có lẽ là họ coi chúng ta giống như là những con cào cào thôi. 아마 우리가 그 가나안 땅 들어가면 다 죽을 겁니다. Và có lẽ nếu như chúng ta đi vào vùng đất Canaan đấy chắc là bị giết chết hết. 그 10명의 말을 들은 이스라엘 모든 백성들이 하나님을 원망했잖아요. Khi mà dân Israel nghe lời của 10 quân trinh thám này chia sẻ như thế thì họ đã nản lòng và oán trách Đức Chúa Trời đúng không ạ? 10명이 200만 명을 낙심케 할 수 있는 겁니다. 10 người cũng có thể khiến cho 2 triệu người nản lòng đấy ạ. 하나님을 원망했죠. Họ đã oán trách Đức Chúa Trời đấy ạ. 그 벌로요. Và 그 당시 20세 이상의 사람들은 한 명도 가나안 땅 들어가지 못했습니다. cái hình phạt mà họ phải gánh lấy lúc bấy giờ đó là không một ai trong số những cái người đã oán trách đó được đi vào vùng đất Canaan, 두 사람 빼고요. ngoại trừ 2 người ra. 우리가 가나안 땅 들어갑시다. 2 người nói rằng chúng ta hãy cùng nhau đi vào vùng đất Canaan. 그들은 우리의 밥입니다. Họ chỉ là cơm cho chúng ta thôi. 하나님께서 우리와 함께 하시면 우리가 이길 수 있습니다. Nếu như Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta thì chúng ta có thể chiến thắng họ. 갈렙과 여호수아가 그렇게 말했거든요. Bởi vì Joseph và Caleb đã nói như thế, Joseph và Caleb đã nói như vậy. 그러니까 그 당시 20세 이상은 이 두 사람만 가나안 땅에 들어갔어요. Và lúc bấy giờ chỉ có đúng 2 người đó là Joseph và Caleb được đi vào vùng đất Canaan. 그러니까 그 당시 이스라엘 사람들에게 있어서 여호수아와 갈렙은 정말 전설과 같은 사람들입니다. Thế là đối với những người Israel lúc bấy giờ thì Joseph và Caleb họ thực sự là truyền thuyết sống trong dân Israel ạ. 그러면 Nếu vậy thì 그냥 편히 노후를 남은 여생을 편히 쉬셔도 되잖아요. Nếu vậy thì lúc bây giờ Caleb đã già rồi thì chỉ cần hưởng thụ cái tuổi già của mình ở trong sự bình an là được mà đúng không ạ? 갈렙 정도면 그렇게 애쓰지 않아도 마음 쓰지 않아도 되거든요. Cũng không cần phải kiểu dốc hết sức lực và hết lòng của mình giống như Caleb cũng được đúng không ạ? 근데 그분이 뭐라고 하냐면 Nhưng mà lúc bấy giờ Caleb đã nói gì ạ? 이 산지를 내게 주소서. Hãy cấp cho tôi vùng đồi núi này ạ. 그 얘기를 주변 사람들이 들었을 때요. Khi mà nghe cái lời ấy, những người xung quanh thì nghĩ thế nào ạ? 이스라엘 모든 사람들이 격동을 받지 않았겠습니까? Chẳng phải những người dân Israel lúc bấy giờ nghe lời của Caleb nói như vậy thì họ được kích động ở trong lòng hay sao? 야, 갈렙이 저렇게 하시는데 Caleb, ông Caleb kia ông còn làm như thế. 갈렙보다 더 젊은 나는 더 열심히 좀 전쟁에 해봐야겠다. Vậy thì mình là người còn trẻ hơn Caleb như vậy, chẳng phải là mình phải chăm chỉ hơn nữa để đi chiến tranh hay sao?
분명히 격동을 줬을 겁니다. Chắc chắn là Caleb cũng đã truyền tải được cái khích lệ ấy, kích 그리고 động ấy cho 실제로 những người khác. 그 땅에 들어가서 그 땅을 차지했을 때요. Và trên thực tế cái khoảnh khắc mà đã vào được cái vùng đất đấy và chiếm lãnh được rồi ạ, 많은 그 이스라엘 청년들과 또 많은 사람들에게 그 마음의 비전, 야, 믿음이 정말 중요하구나. 이걸 분명히 알려줬을 거예요. thì chắc chắn là Caleb cũng đã chia sẻ lại cho những thanh niên, những cái người trẻ đã được vào được cái vùng đất ấy rằng là các anh cũng nên đem theo cái tầm nhìn và ước mơ lớn như vậy. 분명히 격동을 받았을 겁니다. Rõ ràng là họ cũng đã được khích lệ như thế ạ. 우리 교회 안에도 연로하신 목사님들이 계십니다. Ở trong hội thánh của chúng ta cũng có những mục sư cao tuổi rồi ạ. 나이가 그렇게 많으신데요. Tuổi thì đã cao rồi 오히려 솔선수범하시고 고생을 자처하십니다. nhưng mà lại tự chịu khổ và thậm chí là còn chịu vất vả hơn ạ. 굳이 먼 나라까지 가셔서 복음을 전하시고 Dù đã cao tuổi như vậy rồi nhưng mà vẫn nhất thiết đi ra nước ngoài để truyền giáo ạ. 불편함과 피곤함을 무릅쓰고요. Không màng đến cái sự bất tiện, vất vả và khổ cực ấy ạ. 보통 회사는 직급이 올라가면 일이 편해지고 시간이 남잖아요. Thường khi ở công ty nếu mà đã được thăng lên chức cao rồi ấy, thì mình sẽ có thể thoải mái hơn và thư thái hơn, đúng không ạ? 우리 교회 목사님들은 더 바빠지시는 것 같아요. Nhưng mà các mục sư ở thánh của chúng ta càng cao tuổi hơn thì mọi người lại càng trở nên bận rộn hơn ạ. 줌으로 해외 목사님들 교육 시켜 주셔야 되죠. Thông qua Zoom để dạy cho các mục sư khác đang truyền giáo ở nước ngoài. 상담회 집회에 얼마나 바쁘십니까? Rồi tư vấn, rồi mở hội thảo nhiều biết bao nhiêu ạ. 그런 모습을 보면 저와 같은 젊은 목회자들이 분발하지 않을 수가 없죠. Và khi mà nhìn thấy hình ảnh như thế vậy thì những nhà truyền giáo trẻ tuổi giống như thầy thì không thể nào mà không được kích động được cả. 목사님들만 그러시는 건 아닙니다. Không phải chỉ có mỗi các mục sư như thế đâu ạ. 교회 안에 훌륭한 형제 자매님들이 얼마나 많이 계십니까? Ở trong hội thánh thì có nhiều biết bao những anh chị em tài giỏi, 나이가 많고 mặc dù đã nhiều tuổi rồi, 몸이 건강하지 않으신데요. rồi cơ thể cũng không được khỏe mạnh ạ. 교회 안에서 수고하고 헌신하신 분들이 있습니다. Nhưng mà vẫn có những người vẫn đã chịu vất vả và tận hiến cho hội thánh ạ. 그런 분들의 소식을 들으면 고개가 절로 숙여집니다. Và khi mà nghe được tin tức của những người như vậy thì tự động đầu của mình sẽ cúi xuống ạ. 그러니까 우리가 서로 격동을 받을 수 있다라는 게 참 복이에요. Thế cái việc mà chúng ta có thể được khích lệ rồi kích động lẫn nhau như thế vậy, đó là một cái phước lành đấy ạ. 나도 갈렙처럼 살아봐야지. Mình cũng cần phải sống giống như Caleb mới được. 나도 바울처럼 살아봐야지. Mình cũng cần phải sống giống như Phaolô mới được. 근데 격동하면 배틀을 이렇게 빠질 수 없는 분이 바로 우리 예수님이시죠. Nhắc đến cái việc mà được khích lệ, được gọi là được truyền lửa như thế vậy thì không thể nào mà vắng Đức Chúa Giêsu được, đúng không ạ? 바울이 그토록 본받고 싶었던 분이 바로 예수님입니다. Đấng mà sứ đồ Phaolô đã cố gắng hết sức để noi theo đó đã được khích lệ, đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님께서는 삶의 모든 영역에 있어서 우리 모든 그리스도인들에게 격동을 주십니다. Trong mọi cái đời sống của Đức Chúa Giêsu đã đem lại cái sự khích lệ cho tất cả chúng ta. 그분의 사랑, Tình yêu thương của Ngài, 그분의 열심, rồi sự nhiệt huyết của Ngài, 그분의 충성, rồi lòng trung thành của Ngài, 그분의 겸손과 자비. rồi cái tính khiêm nhường và lòng nhân từ của Ngài. 우리가 보고 배우면 격동을 받잖아요. Khi chúng ta được học và học những cái điều ấy của Chúa thì chúng ta cũng được khích lệ, được kích động, đúng không ạ? 가룟 유다가 예수님을 팔았는데요. Judas Iscariot thì đã bán Đức Chúa Giêsu đi ạ. 예수님께서는 그 가룟 유다를 끝까지 사랑하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu thì đã yêu thương Judas Iscariot ấy đến cùng ạ. 이제 유다가 예수님을 팔려고 이제 마음을 먹고 Lúc bấy giờ khi mà Judas đã quyết định trong lòng là sẽ bán Đức Chúa Giêsu đi ạ, 대제사장들에게 찾아가서 은 30을 받고 이제 기회를 찾았습니다. thì anh ta đã tìm đến các thầy tế lễ rồi nhận được 30 đồng bạc rồi trở về và tìm cơ hội ạ. 그래서 하루 날짜를 잡았죠. Rồi đã chọn một ngày, đúng không ạ? 그날은 예수님께서 겟세마네 동산에서 3번이나 간절히 기도하셨던 그날입니다. Đó chính là vào cái ngày mà Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện khao khát những 3 lần ở trong vườn Gethsemane ạ. 유다가 이제 군사들을 데리고 가는데요. Judas đã dẫn theo quân lính đi theo và đến đó. 사람들에게 미리 말을 해줬습니다. Rồi cũng đã nói trước cho những người ở đấy rằng: 여러분, mọi người ơi, 제가 입을 맞추는 자가 바로 예수입니다. ai mà tôi đến hôn bây giờ đi đó chính là Đức Chúa Giêsu đấy. 다른 사람들 잡느라 시간 낭비하지 마시고 예수만 잡으십시오. Mọi người đừng nên lãng phí thời gian của mình để bắt những người khác mà chỉ cần bắt mỗi Đức Chúa Giêsu thôi là được. 그런 뜻이었겠죠. Ý là như vậy, đúng không ạ? 그래서 감람산으로 유다와 사람들이 올라갔습니다. Rồi sau đó thì
Juda và những người đi theo Juda đã đi lên trên núi. 유다는 3년 반 동안 올리브. 예수님과 함께 있었기 때문에 예수님이 어디 계시는지 잘 알잖아요. Bởi vì Juda đã đồng hành cùng với Đức Chúa Giêsu trong 3 năm rưỡi rồi nên là ông ta biết rõ được Đức Chúa Giêsu đang ở đâu ạ. 이제 예수님께서는 세 번의 간절한 기도를 마치시고 내려오는데 이제 유다와 이렇게 마주쳤습니다. Sau khi Đức Chúa Giêsu cầu nguyện khao khát những 3 lần ở 3 lần xong rồi đi xuống như thế vậy thì đã gặp Juda. 유다가 예수님께 랍비여 안녕하십니까? Juda thì có nói là chào thầy. 그리고 예수님께 나아가서 입을 맞췄거든요. Rồi sau đó là Juda tiến gần đến với Đức Chúa Giêsu rồi hôn Đức Chúa Giêsu ạ. 그때 예수님께서 Nhưng mà lúc đó Đức Chúa Giêsu có nói với Juda rằng 원수야라고 하지 않으셨습니다. chứ không có nói là này kẻ thù của ta, 친구야, mà Chúa nói là này bạn, 네가 무엇을 하려고 왔든지 그대로 행해라. bạn hãy cứ làm theo đúng như những cái gì mà bạn đã dẫn họ đến đây. 예수님은 여전히 유다를 친구라고 부르셨어요. Tức là Đức Chúa Giêsu vẫn luôn gọi Juda là bạn của mình ạ. 그 전에 예수님이 하신 말씀이 있죠. Trước đó có lời Đức Chúa Giêsu đã phán đúng không ạ? 사람이 친구를 위하여 자기 목숨을 버리면 이보다 더 큰 사랑이 없나니. Không có tình yêu thương nào lớn hơn cái tình yêu thương đã hy sinh mạng sống mình vì bạn hữu đúng không ạ? 예수님은 유다의 배반의 입맞춤을 아시고도 그를 여전히 친구로 부르셨습니다. Mặc dù Đức Chúa Giêsu đã biết được cái sự phản nghịch của Juda khi hôn ngài như vậy, nhưng mà Đức Chúa Giêsu vẫn đã yêu thương Juda. 예수님은 그 유다를 위해서도 십자가의 못이 박히신 Và 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã vì Juda mà bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 그 놀라운 사랑을 우리가 들으면 우리가 격동을 받습니다. Và khi mà nghe thấy cái tình yêu thương đáng kinh ngạc ấy thì chúng ta cũng được khích lệ đúng không ạ? Chúng ta cũng được cảm động ạ. 야, 나도 저분을 용서를 해야 되겠다. Vậy thì mình cũng cần phải tha thứ cho người kia mới được. 내 사랑이 좀 부족했던 건 아닌가? Liệu có phải là trong lòng mình đang bị thiếu tình yêu thương không? 예수님은 유다를 저렇게 사랑해 주셨는데 Đức Chúa Giêsu thì đã yêu thương Juda như thế vậy cơ mà. 예수님은 나를 그토록 Và 사랑하시는데 Đức Chúa Giêsu cũng đã yêu thương mình đến nỗi như thế mà. 내게 사랑이 너무 적은 게 아닌가? Nhưng mà có phải trong mình đang bị rất ít tình yêu thương hay không? 그러잖아요. Chẳng phải vậy hay sao? 그 예수님의 사랑을 생각하면요. Khi nghĩ đến tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu ạ, 우리가 사랑하지 못할 사람이 없잖아요. thì không có người nào là chúng ta không thể yêu thương được ạ. 아, 내가 더 받아주고 참아줘야겠다라는 격동과 또 힘을 받잖아요. Mình cũng sẽ được tiếp thêm sức rồi cũng được khích lệ rằng mình cũng phải bao dung cho người đó, mình phải tha thứ cho người đó và đón nhận người đó mới được. 예수님은 또 정말 부지런하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thực sự ngài đã rất siêng năng ạ. 그 마가복음 1장에 예수님의 하루 일과가 이렇게 요약돼서 나와 있는데요. Ở trong sách Mark đoạn 1 ạ thì cũng có tóm tắt lại về cái lịch trình một ngày của Đức Chúa Giêsu đã làm những gì ạ. 예수님이 회당에 들어가셔서 말씀을 Đức 가르치셨습니다. Chúa Giêsu đã đi vào nhà hội để giảng dạy lời của Chúa ạ. 그리고 나와서는요. Rồi sau đó ngài đi ra, 베드로의 집에 가셔서 장모의 열병을 고쳐 주셨습니다. ngài đã đến nhà của Phi-e-rơ để chữa bệnh cho mẹ vợ của Phi-e-rơ ạ. 그리고 이제 집에 오셨는데 Rồi sau đó là trở về nhà. 그 저녁에 밤에 수많은 사람들이 병자와 귀신 들릴 자를 데리고 예수님께 찾아왔잖아요. Và trong buổi tối thì nhiều người đã dẫn theo nhiều người bị mắc bệnh tật này nọ các thứ đến với Đức Chúa Giêsu để ngài chữa đúng không ạ? 환자를 돈으로 보는 의사들이야 그냥 1, 2분 그냥 얘기해주고 보내겠지만 예수님은 그러지 않으시잖아요. 이 세상에는 환자를 돈으로 보는 의사들도 있습니다. Ở trên đời này thì có những bác sĩ là kiếm tiền qua bệnh nhân đúng không ạ? 아니 환자 말을 잘 들어보고 얘기를 해줘야 되잖아요. Đáng ra là phải nghe lời bệnh nhân nói thật kỹ rồi sau đó mới trả lời. 네, 근데 한 1, 2분 그냥 상대해주고 바로 보냅니다. 이렇게 하세요. Nhưng mà thường thì những cái bác sĩ mà muốn kiếm tiền qua bệnh nhân thì chỉ cứ nói nhanh một vài phút xong rồi bảo hãy làm như này đi rồi cho về nhận tiền đúng không ạ? 많은 환자를 받아야 그만큼 돈을 많이 벌잖아요. Mà càng tiếp được nhiều bệnh nhân bao nhiêu thì càng nhận được nhiều tiền bấy nhiêu ạ. 근데 예수님은 사람을 그토록 귀하게 여기시지 Nhưng 않습니다. mà Đức Chúa Giêsu thì ngài coi trọng con người ạ. 그 한 사람 한 사람 병을 치료해 주실 때 얼마나 따뜻하게 정성껏 치료해 주셨겠어요. Rồi khi mà chữa bệnh cho từng người một thì ngài đã hết lòng cần mẫn rồi tỉ mỉ mà chữa lành cho người đó biết bao nhiêu ạ. 그렇게 바쁘게 하루를 보내신 예수님께서 그 다음 날 새벽에 일어나셨습니다. Đức Chúa Giêsu nguyên một ngày đã làm việc vất vả như thế vậy rồi, nhưng mà sớm hôm sau ngài vẫn thức dậy sớm ạ. 기도하시려고요. Để làm gì ạ? Để cầu nguyện ạ. 그리고 제자들에게 말씀하셨죠. 우리가 전도하러 가자. Rồi Chúa phán với các môn đồ rằng nào chúng ta hãy đi truyền giảng thôi. 예수님께서 전도하러 얼마나 많이 다니셨습니까? Đức Chúa Giêsu thì ngài đã đi truyền giảng nhiều biết bao nhiêu ạ. 6번째 남편과 살고 있는 사마리아 여인을 전도하시려고요. 거기까지 기어코 가시잖아요.
để có thể truyền giảng được cho người phụ nữ Samari là người đang sống với người chồng thứ 6 đó, mà Đức Chúa Giêsu đã đi đến tận ở Samari để gặp người phụ nữ này, đúng không ạ? 얼마나 힘드셨으면 Mệt đến mức như thế nào 그 사마리아 우물에 도착해서 바로 털썩 주저앉으셨습니다. mà khi Chúa đến cái giếng nước ở Samari đấy thì Chúa đã khụy xuống ạ. 근데 그런 예수님의 부지런함을 보면 우리도 격동이 되잖아요. Nhưng mà nhìn vào hình ảnh chăm chỉ đó của Đức Chúa Giêsu, chúng ta cũng được kích động, đúng không ạ? Được 아, khích 내가 lệ, 좀 đúng không 더 수고를 해야 되겠다. ạ? Mình cũng phải chịu vất vả hơn nữa mới được. 귀한 시간을 낭비하면 안 되겠구나. Mình không có được lãng phí thời gian quý giá nữa. 예수님께서 복음 전하기 위해서 저렇게 수고를 하셨는데 Đức Chúa Giêsu thì đang vất vả khổ cực như vậy để truyền ra tin lành như thế. 나도 그렇게 충성되게 한번 살아봐야 되겠다. Mình cũng cần phải sống trung tín như vậy mới được. 예, 격동을 받습니다. Được khích lệ như vậy đấy ạ. 또 예수님께서는요. Rồi Đức Chúa Giêsu ạ, 제자들의 발을 일일이 씻겨 주셨습니다. Ngài đã rửa chân cho từng môn đồ một ạ. 그 당시 발을 씻겨 주는 일은 종이 하는 일이에요. Cái việc mà rửa chân lúc bấy giờ là việc do đầy tớ nô lệ làm ạ. 우주 만물을 만드신 분이 이 땅에 오셔서 사람들의 발을 씻겨 주셨습니다. Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ này, lại là vua của vũ trụ này, lại là đến trên đất này rồi lại rửa chân cho các môn đồ, là cái việc như của một đầy tớ làm ạ. 예수님께서 제자들을 섬기는 모습이시죠. Đấy chính là cái hình ảnh mà Đức Chúa Giêsu phục vụ các môn đồ, đúng không ạ? 우리도 그렇잖아요. Chẳng phải chúng ta cũng như vậy hay sao? 우리가 교제 안에 있을 때에 Khi chúng ta ở trong sự thông công ạ, 하나님께서 우리 마음과 생각을 깨끗이 씻어 주시잖아요. thì chẳng phải Đức Chúa Trời cũng ngài cũng tẩy sạch suy nghĩ và tấm lòng của chúng ta hay sao? 말씀으로 Qua lời của Chúa, 교제 안에서 ở trong sự thông công, 내 마음의 죄를 이길 수 있도록 도와주시고요. rồi Chúa cũng giúp đỡ để chúng ta có thể chiến thắng được cái tội lỗi ở trong mình ạ. 세상과 구별되어 살아갈 수 있도록 우리 마음을 또 씻어 주시잖아요. Rồi Chúa cũng rửa sạch cho chúng ta để cho chúng ta cũng có thể được sống tách biệt với thế gian ạ. 그게 일일이 우리를 섬기는 모습이 아니면 무엇이겠습니까? Đấy chẳng phải là cái hình ảnh mà Chúa phục vụ từng người chúng ta hay sao? 그런 예수님의 겸손을 생각을 해보면 또 격동을 받잖아요. Khi mà nghĩ đến cái hình ảnh khiêm nhường đó của Đức Chúa Giêsu thì chẳng phải chúng ta cũng được kích động hay sao? 아, 진짜 내가 교만했다. Thực sự mình đã quá kiêu ngạo rồi. 나는 섬김을 받기를 원했지 섬기진 않았구나. Mình chỉ muốn được người khác phục vụ mình thôi, chứ đâu mình có suy nghĩ là mình sẽ phục vụ người khác. 진짜 예수님의 삶은요, 우리들에게 격동이 됩니다. Thực sự chính cái đời sống của Đức Chúa Giêsu đã kích động cho chúng ta. 자, 우리도요. Và chúng ta cũng vậy ạ. 형제자매님들 낙심케 하는 말을 하거나 행동을 하기보다는요. Thay vì chúng ta đi có những cái lời nói và hành động khiến các anh chị em khác bị nản lòng, 격동케 하는 말과 행동을 해야 되겠죠. thì chúng ta phải nói những cái lời nói cũng như cái hành động khích lệ, kích động được các anh chị em khác ạ. 근데 이제 어떤 분들이 이런 생각을 하실 겁니다. Nhưng mà có ai đó chắc chắn sẽ nghĩ như thế này. 목사님, Thầy ơi, 저는 구원받은 지 얼마 안 됐습니다. em mới nhận được sự cứu rỗi chưa được bao lâu. 저는 성경도 잘 모릅니다. Em cũng không biết rõ kinh thánh đâu. 저는 그동안 많은 형제자매님들을 낙심케 하였습니다. Thời gian qua thì em đã khiến cho nhiều anh chị em khác bị nản lòng. 그동안 신앙생활도 잘 못했고요. Thời gian qua em cũng đã không sống được một cái đời sống đức tin tốt. 그런 제가 형제자매님들을 격동케 할 수 있을까요? Một người như em như vậy thì làm sao thì có thể mà làm cho các anh chị em khác được khích lệ, được kích động hay không? 어떻게 생각하십니까? Mọi người nghĩ thế nào ạ? 예, 격동케 할 수 있습니다. Những anh chị em như vậy cũng vẫn có thể khích lệ được những người khác đấy ạ. 실제 사례를 한번 찾아볼게요. Chúng ta sẽ tìm một cái ví dụ thực tế nhỉ. 고린도후서 9장입니다. Sách Cô-rinh-tô 2 ạ. 고린도후서 9장 Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 ạ. 이절 Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 câu 2 ạ. 이는 내가 너희의 원함을 알미라. 내가 너희를 위하여 마게도냐인들에게 아가야에서는 1년 전부터 예배하였다 자랑하였는데 과연 너희 열심이 퍽 많은 사람들을 격동시켰느니라. Vì tôi biết nhiệt tâm của anh em và tôi đã khoe về anh em với người ở Macedonia rằng người A-trai đã sẵn sàng từ năm ngoái. Lòng nhiệt thành của anh em đã dục dã nhiều người. 자, 여기 2절에 너희는 누구입니까? Trong câu 2, anh em ở đây là ai ạ? 예? Là ai ạ? 여기 2절에 너희는 누구일까요? Anh em ở câu 2 ở đây là ai ạ? 예, 고린도 교회 Chính 성도들이잖아요. là các thánh đồ ở thánh Cô-rinh-tô mà đúng không ạ? 예, 이 고린도후서는 사도 바울께서 고린도 교회에 보낸 편지잖아요. Cô-rinh-tô 2 chính là bức thư mà sứ đồ Phaolô gửi cho các thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô ạ.
자, 고린도 교회는 원래 어떤 교회였습니까? Hội thánh Cô-rinh-tô vốn dĩ là một hội thánh như thế nào ạ? 문제가 많았잖아요. Có nhiều vấn đề đúng không ạ? 서로 하나됨이 깨졌죠. Cái sự hiệp một trong họ đã bị rạn nứt ạ. 교회에서 제일 중요한 게 하나 되는 건데 Ở trong hội thánh cái sự hiệp một là quan trọng nhất mà. 교회 Đúng 안에 không? 분쟁이 있었습니다. Nhưng mà ở trong hội thánh Cô-rinh-tô đã có sự phân tranh ạ. 또 형제자매들끼리 서로 소송을 했습니다. Rồi giữa các anh chị em với nhau mà đi tố tụng nhau ạ. 뿐만 아니라 법정에 갔어요. Mà không những thế còn đưa nhau ra tòa luôn ạ. 성적인 죄도 있었고요. Cũng đã có cả cái vấn đề là quan hệ, 성적인 죄. tội quan hệ. 뿐만 아니라 성찬식 때 그 không 포도주를 những thế, 혼자 많이 마셔서 취하는 사람들도 있었잖아요. không những thế vào cái lễ tiệc thánh còn có những người uống nhiều rượu nho xong còn say xỉn ạ. 그러면 이 고린도 교회가 문제가 있었다라는 것을 다른 교회들이 알았을까요? 몰랐을까요? Vậy thì các anh chị em ở những hội thánh khác có biết được là hội thánh Cô-rinh-tô có những vấn đề đấy hay không ạ? 소문이 얼마나 빠릅니까? Tin đồn thì truyền nhanh biết bao ạ. 그죠? Đúng không ạ? 우리 한옥교회 무슨 일이 있잖아요. 사이공교회에서 진짜 그래요? 라고 연락이 온다니까요. Ở trong hội thánh Hà Nội của chúng ta mà có vấn đề gì đó ấy, là trong hội thánh Sài Gòn là các anh chị em gọi điện ra ngay và hỏi là thực sự có phải vậy không ạ? 그러니까 분명히 이 고린도 교회는 그 당시에 다른 교회들을 근심케 하는 교회였을 텐데 Rõ ràng vào lúc bấy giờ thì hội thánh Cô-rinh-tô là một hội thánh khiến cho các anh chị em hội thánh khác ai cũng cảm thấy lo lắng cho ạ. 그랬던 그들이요. Nhưng mà họ vốn dĩ là những người như vậy. 열심을 내니까 Nhưng mà khi họ lại nhiệt thành, 어떤 열심이냐면 đó là sự nhiệt thành gì ạ? Nhiệt tâm gì ạ? 그때 이제 예루살렘 교회가 굉장히 힘들었거든요. Lúc bấy giờ thì hội thánh ở Jerusalem đang rơi ở trong cái hoàn cảnh rất khó khăn ạ. 기근 때문에요. Bởi vì cái nạn đói ạ. 그러니까 이제 이방 교회들이 성금을 모아서 보내주기로 한 겁니다. Đến lúc bấy giờ các hội thánh ở hải ngoại thì đã quyên góp lại và gửi hỗ trợ cho hội thánh ở Jerusalem. 근데 이 아가야에서는 고린도 교회가 아가야에 있거든요. Mà hội thánh ở Cô-rinh-tô thì ở vùng A-chai. 그 고린도 교회 성도들은 1년 전부터 예비를 했다라고 바울 사도께서 마게도니아 교회들에게 이렇게 얘기를 해주신 거예요. Sứ đồ Phaolô lúc bấy giờ thì đang nói với những người khoe với những anh chị em ở Macedonia là những anh chị em ở Cô-rinh-tô, người A-chai này đã quyên góp từ năm ngoái rồi. 예, 마게도니아에는 데살로니가 교회, 빌립보 교회, 베레아 교회가 있습니다. Ở Macedonia thì có các hội thánh như là Philip, 예, 데살로니가, Thessalonica, 베레아. rồi Pere. 근데 그분들 원래 신앙생활 잘하는 분들이거든요. Và họ là những cái người mà thực hiện đời sống đức tin tốt ạ. 근데 그들이 Rồi 이 họ 고린도 교회의 열심을 듣고 격동을 받는 거예요. khi mà họ nghe cái lòng nhiệt tâm như thế vậy của những thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô thì đã được dục dã ở trong lòng. 야, 고린도 교회가 저렇게 열심히 하는데 우리는 더 열심히 해야 되겠다. Hội thánh Cô-rinh-tô mà còn chăm chỉ như vậy thì chúng ta phải chăm chỉ hơn mới được. 지금도 그렇습니다. Bây giờ cũng như vậy ạ. 신앙이 약한 분일수록 Càng là những người có cái đức tin yếu ớt đi chăng nữa, 구원받은 지 얼마 안 되셨을수록 rồi càng là những người mới đi chăng nữa, 혹 그동안 형제자매들을 낙심케 하셨을지라도요. hoặc là trong thời gian qua dù là cái người mà đã khiến cho các anh chị em nản lòng đi chăng nữa, 지금부터 열심을 내주시잖아요. nhưng mà nếu như từ bây giờ khoảnh khắc này mà bắt đầu chăm chỉ ạ, 그러면 정말 교회 형제자매들이 격동을 받습니다. thì các anh chị em khác ở trong hội thánh chắc chắn sẽ được dục dã, được khích lệ. 예, 원래 잘하신 분들은 우리가 원래 잘하시니까라는 생각을 하잖아요. Những cái người mà vốn dĩ thực hiện tốt rồi ạ, thì chúng ta sẽ có cái suy nghĩ rằng bởi vì người đấy vốn dĩ đã thực hiện tốt rồi. 근데 신앙이 약하신 분들이 열심을 내주시면 Tuy nhiên nếu như mà những ai mà có cái đức tin yếu rồi chăm chỉ thực hiện thì sao? 교회 전체가 격동을 Thì 받는다니까요. cả hội thánh sẽ được dục dã, sẽ được khích lệ. 주일 오후까지 교제 참석하시고 Những anh chị em đức tin yếu đấy, vốn dĩ yếu đấy, nhưng 수요 mà 말씀도 오시고 tham gia đến cả buổi chiều thông công, 모든 rồi 모임에 미리 참석하시고 tối thứ tư cũng đến tham gia nghe lời của Chúa, tất cả các buổi nhóm đều tham gia thì sao? 바쁘고 힘들지만 열심히 전도하시는 모습을 보면 격동을 받는다니까요. Rồi dù bận rộn nhưng vẫn chăm chỉ để truyền giảng như vậy. Khi thấy cái hình ảnh đó thì chúng ta sẽ được dục dã, được khích lệ, đúng không ạ? 최근에 한 형제님이 한국에서 휴가를 내고 베트남에 전도를 하러 오셨죠. Và gần đây thì có một người anh em ở đây đã dành nguyên cái kỳ nghỉ của mình để qua Việt Nam và truyền giảng đấy, đúng không ạ? 직장인에게 있어서 휴가는 어떤 의미입니까? Đối với những người đi làm rồi thì những cái ngày nghỉ đó nó có ý nghĩa gì ạ? 가뭄의 단비라고 할까요? Có thể gọi đó là cái cơn mưa trong mùa hạn không ạ? 그러죠. Đúng không ạ? 근데 그 시간을 내서 Nhưng mà người anh em ấy đã dành cái thời gian nghỉ phép đó của mình, 비행기 표를 사서 đặt vé máy bay,
전도를 한다고 여기 오셨잖아요. rồi đến tận đây để truyền giảng mà, đúng không ạ? 우리가 얼마나 많은 격동을 Và 받았습니까? chúng ta thì đã được dục dã, được khích lệ nhiều biết bao nhiêu ạ. 또 작년에 우리 학예 수양회 할 때요. Rồi năm ngoái khi mà chúng ta tổ chức hội tu dưỡng mùa hè, 한국에서 많은 형제자매님들이 함께 하시려고 도와주시려고 오셨잖아요. có nhiều anh chị em bên Hàn đã về lại qua Việt Nam như này để có thể tham gia cùng với chúng ta và giúp đỡ trong công tác truyền giáo tin lành, đúng 우리가 không ạ? 얼마나 감사가 되고 격동이 Cái 되었습니까? lúc đấy á, chúng ta đã thấy á, được cảm tạ biết bao nhiêu và được khích lệ nhiều biết bao ạ. 여러분, 진실하게 충성되게 살아가는 한 그리스도의 삶의 모습은 분명히 누군가에게 격동을 주고 있습니다. Thưa mọi người, hình ảnh đời sống của một cơ đốc nhân nào đó thực sự sống chân thật và trung thực, nhiệt huyết vì Chúa như thế vậy, chắc chắn là sẽ có thể dục dã khích lệ được cho nhiều người ạ. 낭망하지 않고요. Không nản lòng ạ. 묵묵하게 봉사하고요. Cứ phục vụ một cách thầm lặng như vậy, âm thầm như thế. 포기하지 않고 전도하는 그 모습이요. Rồi cái hình ảnh mà không từ bỏ, cứ tiếp tục truyền giảng như thế ạ. 여러분들의 그런 모습이 누군가에게는 격동을 주고 있습니다. Thì cái hình ảnh đó như vậy của mọi người cũng có thể khích lệ được cho ai đó khác đấy ạ. 그러니까요. Vậy nên ạ, 우리 각자가 하나님 앞에서 바르게 살아갈 때에 vậy nên khi mà từng người chúng ta sống đúng đắn trước mặt Chúa, 우리가 믿음을 가지고 살아갈 때에 khi mà chúng ta đem theo đức tin mà truyền giảng ạ, 우리가 서로 격동을 받는 겁니다. thì chúng ta sẽ khích lệ lẫn nhau đấy ạ, được khích lệ cho nhau đấy ạ. 내가 그렇게 중요한 겁니다. Mình là quan trọng như vậy đấy ạ. 한국에서는요. Ở bên Hàn Quốc ấy ạ, 아프리카 선교 가신다고 형제자매님들이 줄을 서 있습니다. có các anh chị em còn xếp hàng để đợi được đi truyền giáo ở bên châu Phi đấy ạ. 왜요? Tại sao ạ? 그 더운 아프리카에 왜요? Ở châu Phi nóng bức như vậy sao mà xếp hàng để được đi như thế ạ? 한 2주 정도 시간을 오래 내야 되는데 왜 굳이 거기를 그렇게 Rồi 가려고 phải 하십니까? dành mất 2 tuần như thế vậy thì mới 2 tuần thì để đi qua đấy như vậy, nhưng mà tại sao mà vẫn phải xếp hàng để chờ đợi được đi như thế ạ? 네, 가서 격동을 받으려고요. Bởi vì đi qua đấy để được khích lệ ạ. 그 어려운 상황에서 전도가 잘 되니까요. Bởi vì ở trong cái hoàn cảnh khó khăn như vậy mà tin lành vẫn đã được truyền giao ạ. 그 열정을 좀 보고 나도 그 열정을 담아오고 싶어서 가려고 하시는 거 Thế là 아니겠습니까? các anh chị em đấy cũng xếp hàng như vậy để mình có thể được đi qua đấy, mình được chứng kiến cái hình ảnh đó để mình cũng có thể có được tiếp thêm cái nhiệt huyết, mình cũng được khích lệ. 근데 우리 각자가 정말 믿음 가운데 살아가면요. Nhưng mà thực sự khi mà từng người chúng ta sống ở trong đức tin ạ, 아프리카 갈 필요 없습니다, 우리는. chúng ta thì không cần phải đi qua châu Phi ạ, 그냥 교제만 나오시면 되는 mà 거예요. chúng ta chỉ cần đến tham gia thông công đầy đủ là được ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 우리 늦지 않았습니다. Chưa muộn đối với chúng ta đâu ạ. 우리 지금부터요. 서로에게 격동을 줄 수 있습니다. Bây giờ chúng ta có thể khích lệ cho nhau ạ. 먼저 수양회 전까지는 Trước hết là 전도하는 모습으로요. chúng ta khích lệ cho nhau qua cái hình ảnh là chúng ta cố gắng truyền giảng cho đến trước khi hội tu dưỡng mùa hè diễn ra. 이 사도 바울은 돌을 맞았지만 의식을 잃었지만 다시 그 루스드라 성으로 들어갔잖아요. Trong phải sứ đồ Phaolô bị ném đá, bị mất ý thức như vậy rồi, nhưng mà khi mà tỉnh lại thì lại đi vào trong thành đó để truyền giảng hay sao? 우리도 비난을 듣더라도요. Cho dù chúng ta có bị chỉ trích đi chăng nữa, 거절을 cho 당하더라도요. dù chúng ta có bị người ta từ chối đi chăng nữa, 낙심하고 멈추는 게 아니라 thì không phải chúng ta chỉ dừng lại ở cái việc nản lòng rồi từ bỏ, 한 번 더 전하는 것입니다. mà chúng ta sẽ truyền giảng thêm một lần nữa. 누군가는 그런 전도하는 모습을 보고 또 힘을 얻을 거예요. Và khi mà ai đó nhìn thấy hình ảnh đó của chúng ta thì cũng có thể được tiếp thêm sức đấy ạ. 또 수양회 때는요. Rồi hội tu dưỡng mùa hè thì sao? 우리 모두가 솔선수범하는 마음으로 열심히 봉사를 할 때 더 아름다운 수양회가 될 겁니다. Nó sẽ trở thành một cái hội tu dưỡng đẹp đẽ hơn nữa khi tất cả chúng ta đều dốc hết sức mình, hết lòng của mình, chịu vất vả và phục vụ và hy sinh ạ. 예, 여기 계신 우리 형제자매님들은 손님이 아닙니다. 주인입니다. Các anh chị em của chúng ta ở đây không phải là khách mà chúng ta là chủ nhà, 그러죠? đúng không ạ? 우리 한 가족입니다. Chúng ta là một gia đình ạ. 그리고 새로 오신 분들이 이제 손님이죠. Rồi những cái người mới đến thì họ mới là khách ạ. 어떻게 그분들을 편안하게 해드릴까, 기쁘게 해드릴까, 그걸 우리가 준비하는 거예요. Chúng ta chuẩn bị để làm thế nào để cho những người mới này họ có thể được ở đây một cách thoải mái, 말씀을 잘 들으실 수 있도록요. để cho họ có thể nghe được lời của Chúa. 예, 빌립보서 3장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Philip đoạn 3. (13절) (14절) Đoạn 3 câu 13 câu 14 câu 15 ạ. 예, 빌립보서 3장 13절 14절 Đoạn 3 câu 13 câu 14 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 형제들아, 나는 아직 내가 잡은 줄로 여기지 아니하고 오직 한 일, 즉 뒤에 있는 것을 잊어버리고 앞에 있는 것을 잡으려고 표대를 향하여 그리스도 예수 안에서 하나님이 위에서 부르신 부름의 상을 위하여
쫓아가노라. 사도 바울의 말씀인데요. Đây là lời mà sứ đồ Phaolô đã nói ạ. 나는 뒤에 있는 건 잊어버린다. Tôi đã quên đi những cái gì ở đằng sau. 사도 바울께서는 형제자매님들을 낙심케 하는 일이 많았을까요? 격동케 하는 일이 많았을까요? Đối với sứ đồ Phaolô thì đã có làm nhiều việc khiến cho các anh chị em được khích lệ hay là khiến cho các anh chị em bị nản lòng nhiều hơn ạ? 격동케 하는 일이 많았잖아요. Những cái điều mà sứ đồ Phaolô đã làm mà khích lệ được cho các anh chị em là nhiều hơn đúng 근데 không ạ? 나 그런 거 다 잊어버린다. Nhưng mà sứ đồ Phaolô nói rằng tôi đã quên hết đi những gì ở đằng sau. 나는 부름의 상을 위하여 지금부터 다시 난 또 달릴 것이다. Và bây giờ tôi sẽ vươn tới cái phần thưởng ở đằng trước và bây giờ tôi lại tiếp tục chăm chỉ lại. 그 하나님의 상을 위해서 나는 오늘 또 달릴 것이다. Và ngày hôm nay tôi sẽ lại tiếp tục chạy vì cái phần thưởng ấy. 예, 우리 형제자매님들 우리 지난 시간들은요 다 잊어야 합니다. Các anh chị em của chúng ta phải quên hết đi những cái chuyện đã xảy ra trong đã qua. 내가 주님 뜻대로 열심히 살았다고 자부심을 느낄 필요도 없고요. Chúng ta cũng không cần thiết phải cảm thấy tự mãn, tự hào về những cái điều mình đã sống chăm chỉ vì Chúa trong thời gian đã qua. 그동안 잘 살지 못했다라고 굳이 낙심할 필요도 Rồi 없습니다. chúng ta cũng không cần thiết phải cảm thấy nản lòng vì những cái hình ảnh mình đã sống không được tốt đẹp trước mặt Chúa trong thời gian đã qua. 지금부터가 중요하니까요. Bởi vì bây giờ mới là quan trọng ạ. 그리고 타협된 신앙에 우리가 만족하지 말고요. Và chúng ta đừng có thỏa mãn với cái đức tin thỏa hiệp ạ. 주님 뜻대로 사는데 막는 우리에게 가축들이 있잖아요. 가축들. Có những cái bầy súc vật mà đang cản trở chúng ta thực hiện đời sống đức tin với Chúa đúng không ạ? 그 루벤 갓 지파들이 가축에 대한 미련만 버렸으면 가나안 땅 들어가서 땅을 얻는 거거든요. 예, 그 두 지파들이 가축 때문에 그 가나안 땅 안 들어왔는데 Hai cái bộ tộc mà có những cái bầy gia súc như thế này là bởi vì những cái bầy gia súc như thế vậy nên họ đã không có đi vào vùng đất Canaan. 그 가축에 대한 미련만 버렸다면 Nếu như họ chỉ cần bỏ đi cái sự luyến tiếc với những cái bầy súc vật đó thôi 그 가나안 땅 가서 내 땅, 내 그 기업을 얻었잖아요. thì họ có thể vào vùng đất Canaan đó và nhận được cái cơ nghiệp của mình là đất ở Canaan đó mà đúng không ạ? 우리에게 그런 가축들이 있습니다. Chúng ta thì cũng có những cái bầy súc vật như vậy. 주님 뜻대로 살지 못하게 막는 것들이요. Có những cái mà khiến chúng ta không sống theo ý muốn của Chúa. 이제는 좀 제거해야죠. Thì bây giờ chúng ta cần phải loại bỏ nó đi đúng không ạ? 주님께서 예비하신 그 영광스러운 상급이 있잖아요. Chẳng phải có cái phần thưởng vinh quang mà Chúa đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta hay sao? 그리고 15절에요. Trong câu 15. 그러므로 누구든지 우리 온전히 이룬 자들은 이렇게 생각할지니 Vậy tất cả những người trưởng thành phải có ý nghĩ này. 예, 내가 좀 신앙이 성장했다 라고 생각하시는 분들은 Những ai mà nghĩ rằng đức tin của mình cũng đã trưởng thành rồi. 아, 내가 이 정도면 지금까지 잘해왔다 라고 생각하시는 분들은 Và những ai mà nghĩ rằng tôi làm đến cái mức này là tôi cũng đã làm tốt rồi. 16절처럼 생각을 하고 하시는 겁니다. Thì hãy suy nghĩ giống như trong câu 16 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 오직 우리가 어디까지 이르렀든지 그대로 행할 것이라. 어디 이르렀든지 신앙생활을 5년, 10년, 15년을 했든지 Rồi chúng ta có đạt đến mức độ nào chăng nữa rồi chúng ta đã thực hiện đời sống đức tin 5 năm, 10 năm đi chăng nữa 처음 마음 그대로 thì vẫn phải giữ vững cái tấm lòng ban đầu 처음 사랑 그대로 행하라고 하는 것입니다. và hãy thực hiện giống như cái tấm lòng ban đầu cũng như là tình yêu thương ban đầu ạ. 근데 15절 뒤에 만일 무슨 일에 너희가 달리 생각하면 Cuối câu 15 có nói còn nếu anh em nghĩ điều gì khác thì Đức Chúa Trời cũng sẽ bày tỏ cho anh em ạ. 이런 거죠. 아니 왜 내가 지금까지 열심히 했는데 더 열심히 해야 합니까? 라고 생각할 수 있다라는 것이죠. Lời này ý muốn nói rằng có thể suy nghĩ là tôi đã chăm chỉ đến mức như này rồi giờ lại còn bảo tôi chăm chỉ hơn nữa á. 그러면 하나님께서 너에게 나타내실 것이다. Thế thì Đức Chúa Trời cũng sẽ bày tỏ cho anh em ạ. 하나님께서 너희 마음을 일깨워 주실 것이다. Tức là Đức Chúa Trời cũng sẽ đánh thức lại tấm lòng của anh em ạ. 그래서 우리는 어디까지 이르렀든지 그대로 행해야 된다. Vậy nên là cho dù chúng ta có đạt đến mức nào chăng nữa thì chúng ta cũng hãy cứ làm như thế vậy. 부름의 상을 위해서 우리는 여전히 달려가야 한다. Chúng ta vẫn phải tiếp tục chạy vì phần thưởng của Chúa và sự kêu gọi của Chúa dành cho chúng ta. 예. 이해되시죠? Mọi người hiểu không ạ? 하나님께서 우리를 위해 준비하신 아주 귀한 것 바로 영광입니다. Cái thứ thực sự rất là quý giá mà Đức Trời đã chuẩn bị sẵn để ban cho chúng ta đó chính là phần thưởng vinh quang. 우리가 영광을 쌓을 수 있는 이런 시간을 받았다라는 게 참 큰 축복입니다. Việc mà chúng ta đang được ban cho những cái thời gian để cho chúng ta có thể tích lũy, tích trữ được những cái vinh quang ấy, thực sự đó là một sự chúc phước đấy ạ. 예, 그래서 우리가 서로 격동을 시키면서 또 격동 받으면서 주님의 일을 위해서 더 힘껏 나아갔으면 합니다. Nên là hy vọng là tất cả chúng ta cũng có thể khích lệ cho nhau, rồi cũng được khích lệ từ nhau và tiến xa hơn nữa trong công việc của Chúa nhé. 기도하고 마치겠습니다. Vâng, cầu nguyện và kết thúc ạ.
하나님 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 기회를 주심에 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con có cơ hội để chúng con có thể sống vì Chúa. 또 이번 수양에 주님을 위해 헌신할 수 있는 시간을 주심도 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì vừa qua Ngài cũng Ngài cũng đã ban chúng con có thời gian để chúng con có thể chuẩn bị cho hội tu dưỡng mùa hè năm nay. 이번 수양회가 주님께 영광과 기쁨이 되는 수양회가 될 수 있도록 함께하여 주시옵소서. Xin Ngài hãy ở cùng với chúng con để hội tu dưỡng mùa hè năm nay sẽ trở thành một hội tu dưỡng làm đẹp lòng Chúa. 또 저희 모두가 각자가 믿음과 신앙을 지키는 가운데 또 서로에게 격동을 줄 수 있도록 인도해 주시옵소서. Chúa, xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt chúng con để trong chúng con thông qua những hình ảnh mà chúng con cố gắng để giữ vững đức tin của mình, rồi thực hiện đời sống đức tin thì cũng có thể đem lại cái sự khích lệ cho các anh chị em khác. 믿음을 지키며 또 복음을 전하는 모든 형제자매들에게 주님께서 더욱 함께하여 주시고 도와주시옵소서. Xin Chúa ở cùng và giúp đỡ cho tất cả các anh chị em nào đang giữ vững đức tin của mình và chịu vất vả để truyền giao tin lành. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.